Sư Chiết Nguyệt mặc dù là công chúa cao quý, nhưng phải gả cho Yên Dương Thế Tử đã tưởng Trừng, thật đáng thương. Cô ta tính là công chúa gì chứ? Cô ta chẳng qua chỉ là một cha đầu lớn lên ở đạo môn, lại còn mang bệnh thiên sát cô tinh. Ta còn nghe nói tiên đế bị cô ta cắt tới mất mạng đó. Thật xui xẻo. Mau đi thôi, mau đi đi. Thiên sát cô tinh kết hợp với người mất, đúng là một cặp trời sinh. Đi đưa dâu cho thiên sát cô tinh. Thật xui xẻo. Tốt lắm, công lực của con đã vượt xa sư phụ rồi. Sư phụ, sao người lại tới đây? Hoàng cung gửi thư tới rồi. Con nên trở về thôi. Bao nhiêu năm qua, sư phụ đã gượng ép dùng đèn thất tinh kéo dài tuổi thọ cho con, nhưng vẫn không thể thay đổi được mệnh cách yếu mệnh của con. Vừa rồi, sư phụ lại bấm cho con một quẻ. Đường sống của con nằm ở kinh thành, cho nên không đi không được. Dạ. Ta sinh ra cô, giờ là lúc cô báo đáp ân sinh thành rồi. Chỉ cần cô thay Tam công chúa gả cho Yên Dương Thế Tử, thì sau này cô vẫn là con gái của ta. Lúc ta 2 tuổi, bà đã bỏ mặt ở đạo quán, chẳng đoái hoài tới. Bây giờ lại viết thư cho ta, nói là bệnh nặng, lừa ta về kinh. Thật ra là muốn ta thay thế Tam công chúa gả cho Yên Dương Thế Tử đã qua đời kia. Đúng vậy, cô là thiên sát cô tinh, chẳng thể gả đi đâu được. Có thể gả cho một người đã mất cũng là rất tốt rồi. Ta không có duyên với người thân, lần này thay Tam công chúa xuất giá, xem như trả ơn sinh thành cho dân Thái Phi. Sau khi cắt đứt tình mẫu tử với bà ta sẽ tìm người thay đổi được mệnh cách của ta để dưỡng mạng. Tạm thời sẽ không mất mạng nữa, coi như đúng theo quẻ rồi. Được, ta gả. Công chúa, xin người chú ý tới lễ nghi. Vào hoàng cung rồi, người chính là công chúa, không còn là nha đầu ở đạo quán nữa. Từ nay về sau nhất cử nhất động đều đại diện cho hoàng gia, không được có chút sai sót nào. Người của Yên Dương phủ đến giờ vẫn chưa tới rước dâu, chắc là họ chê người quá thô kịch đó. Mama, hôm nay bản cung sẽ xem cho bà một quẻ. Bà đó, hôm nay chắc chắn mất mạng. Công chúa, đừng có dọa bà già này. Ai mà chẳng biết, mặc dù người lớn lên ở đạo quán, nhưng lại là kẻ vô dụng. Công chúa, mau đội khăn lên. Yên Tiêu Nhiên thay mặt huynh trưởng tới rước dâu muộn, mong công chúa thứ lỗi. Không sao, một chút không sao. Người tới là được rồi. Cô không phải Tam công chúa. Cô là ai? Tam công chúa đột nhiên bị bệnh nặng, nên để Chiết Nguyệt công chúa gả thay. Trên thánh chỉ ban hôn viết rõ tên của Tam công chúa. Ta thay huynh trưởng tới đây rước dâu. Chuyện này phải được huynh trưởng đồng ý mới được. Đi chuẩn bị nhang đèn giấy tiền, rồi tới chùa Quy Nguyên mời pháp sư tới đây lập đàn làm phép. Trước khi huynh trưởng đồng ý, ta không thể tự ý đưa Chiết Nguyệt công chúa về nhà được. Tam thiếu gia muốn gặp Yên Dương Thế Tử, cần gì tới chùa Quy Nguyên cho rắc rối. Giờ ta có thể cho Tam thiếu gia gặp Yên Thế Tử ngay. Đại ca, đại ca.
Đây là chấp niệm còn sót lại của Yên Thế Tử. Nếu người bước lên ôm hắn sẽ tan biến mất. Không phải người muốn hỏi hắn sao? Mau hỏi đi. Hắn ở đây nhiều nhất cũng chỉ được một tuần trà thôi. Chết Nguyệt công chúa, ban ngày ban mặt người lại cha ô chung với hắn còn ra thể thống gì? Một thu ô lại quay về kiểu ngồi đi. Bà là cái thá gì chứ? Dễ mà nói với công chúa như vậy. Ta chính là đại diện. Kẻ nào dám phạm thượng, xử tử. Dữ dằn thật đó. Nhưng mà sướng quá đi. Ta đã bảo quan mama hôm nay mất mạng, còn không tin. Tiểu ca ca này đẹp trai như vậy, dáng người còn chuẩn như thế. Nếu khó chịu như vậy rồi, hay là chịu theo ý ta đi. Yêu nữ, vô liêm sĩ, dám hạ thuốc độc hèn hạ cho ta. Hôm nay nếu cô dám động vào ta, sau này ta sẽ xử lý cô. Là hắn. Một năm trước ta bị người khác hãm hại, vì tình thế đưa đẩy đã qua lại với hắn khi hắn bị hạ thuốc. Sau khi xong chuyện, hắn cầm dao đi khắp trấn tìm ta, đòi xử ta bằng được. Nếu hắn biết khi đó người đang ngủ với hắn là ta. Ê vô, không sao không sao. Hôm đó ta có đeo mặt nạ, lại còn uống cặp biến thân hoàng, hắn không nhận ra ta đâu. Đại ca, năm xưa ở Hổ Lao Quán, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Phụ Dương và các huynh đệ rốt cuộc đã ra đi như thế nào? Ngọc Nhi Tỏa, Quy Lai Từ, Minh Nguyệt Loan, là sao? Yên Dương Phủ đời đời trung lương, vĩnh viễn không phản quốc. Hồn quân tàn hại trung thần, nhất định phải trả giá. Đại ca, đại ca, cô đã làm gì đại ca ta? Chấp niệm của hắn quá nặng. Nếu người còn kích động hắn sẽ quá thành tà linh đó. Vì muốn trấn áp tà niệm của hắn, nên ta tạm thời đưa hắn đi. Hoàng thượng có chỉ ban hôn cho Chiết Nguyệt công chúa với Yên Dương Thế Tử. Yên Tiêu Nhiên thay mặt huynh trưởng tạ ơn hoàng thượng. Hoàng thượng vạn phúc kim an. Công chúa, mời lên kiệu qua. Ta thấy hôn sự này là một âm mưu, hay là ngươi kháng chỉ đi. Chúng ta từng gặp nhau ở đâu chưa? Chưa từng. Ta vẫn luôn sống ở Đào Quán. Chắc ngươi nhận nhầm ngươi rồi. Ta tuyệt đối chưa từng gặp ngươi. Còn nghĩ là bị hắn nhận ra rồi, làm ta sợ quá đi. Bái đường xong, ta sẽ lập tức rời khỏi Yên Dương Phủ để đi tìm người có thể cứu mạng ta. Nghe nói tân nương này rất xinh đẹp. Yên Dương Phi, hôm nay là ngày đại hỷ, được hoàng thượng ban hôn. Nhưng nhìn dáng vẻ của cô, có phải không hài lòng với hôn sự này, muốn kháng chỉ sao? Hoàng thượng ban hôn, đó là chuyện đại hỷ của Yên Dương Phủ. Yên Dương Phủ có thể có được công chúa, cả phủ đều vui mừng khôn xiết. Long ân của hoàng thượng vui mừng là đúng rồi, nhưng vui mừng khôn xiết thì không cần thiết đâu. Mong lão thái quân và Dương Phi cười nhiều một chút, để tránh bị người khác hiểu nhầm.
Yên Dương Phủ không muốn lấy công chúa. Đại nhân nói phải. Vẫn là lão thái quân hiểu chuyện. Yên Dương Phủ chẳng qua là mất vài nam nhân thôi. Hai người giữ da mặt như vậy, ai mà không biết. Còn tưởng Yên Dương Phủ không còn một ai nữa đó. Ông... Không phải Tam thiếu gia vẫn khỏe mạnh sao? Đây quả là chuyện vui mà. Dân Thái Phi đã đặc biệt dặn dò phải làm khó Yên Dương Phủ này. Tốt nhất là ép bọn họ lộ ra sự bất mãn, sau đó mượn cớ để ra tay, khiến cả Yên Dương Phủ phải đền mạng. Giờ lành đã tới. Mời. Đợi đã. Sẽ không làm lỡ cho lành bái đường đâu. Nay là đại hôn của bổn cung, có phải đại nhân đang rất vui mừng không? Đại hôn của công chúa, thiên hạ thái bình, hạ quan tất nhiên vui mừng. Chỉ là công chúa không nên tự ý gỡ khăn che đầu xuống, không đúng lễ nghi. Mong công chúa mau đội lại khăn che đầu. Đợi làm xong việc này, ta tất nhiên sẽ đội lại khăn che đầu. Nụ cười bây giờ của đại nhân rất đẹp. Đại nhân nên tiếp tục giữ nó đi. Hơn nữa, bổn cung hiện giờ vẫn chưa có bái được. Có lẽ chưa phải là người của Yên Dương Phủ nhỉ? Chưa tính, bái đường xong mới chính thức là người của Yên Dương Phủ. Vậy thì những việc ta làm đối với Yên Dương Phủ chắc cũng chẳng có liên quan gì nhỉ? Không liên quan, không liên quan. Vậy thì tốt. Cho ta mượn gậy của ngươi được không? Công chúa, người đang làm gì vậy? Hôm nay là ngày đại hỷ của bổn cung. Ngươi không những quát mắng bổn cung, còn trưng ra bộ mặt đưa đám. Sao? Ngươi không hài lòng việc hoàng thượng ban hôn cho bổn cung và Yên Dương Thế Tử, đều muốn kháng chỉ sao? Không có, hạ quan không dám. Dù ta không muốn gả cho Yên Dương Thế Tử, nhưng Yên Dương Phủ là một gia tộc trung liệt, không thể để lũ gian thần bắt nạt được. Ngươi cười chẳng đẹp bằng lúc nãy, nhìn là biết chẳng thật lòng rồi. Hay là ngươi ngoài mặt thì cười, nhưng trong lòng lại đang mắng ta? Làm gì có chuyện đó. Hạ quan rất vui mừng, vô cùng vui mừng. Ngươi chỉ bị thương chút thôi, chưa tới nỗi mất mạng đâu. Hơn nữa, máu tươi kết hợp với nụ cười là hợp nhất. Nào, cười lên chút đi. Cười lên, nhanh lên. Công chúa hôm nay ra tay với lễ bộ thượng thư, liệu có bốc đồng quá không? Hậu duệ của trung thần không nên bị kẻ tiểu nhân sỉ nhục, nếu không linh hồn khó an nghỉ. Kinh thành đồn rằng chiếc người công chúa lớn lên ở đạo quán, tính tình kiêu căng xấu xa, lại không có học vấn. Cô ấy trông có vẻ không giống như lời đồn. Hắn nhìn ta rồi, hắn lại nhìn ta rồi. Hắn nhận ra ta rồi sao? Không ổn rồi, ta phải nhanh rời khỏi Yên Dương Phủ.
Tiêu Nhiên, hai con đang làm gì vậy? Thưa tổ mẫu, con đang cảm ơn công chúa. Hôm nay đa tạ công chúa đã lấy lại công đạo cho Yên Dương Phủ. Công chúa có phong thái y hệt tiên đế năm xưa. Lão thân vô cùng khâm phục. Hôm nay công chúa phải gả vào Yên Dương Phủ, khiến công chúa ấm ức rồi. Tổ mẫu khí phách rồi. Yên Dương Phủ trung điện mấy đời ta rất mực kính trọng. Chuyện hôm nay chỉ làm theo lòng mình thôi. Yên Dương Phủ lần này bại trận, bệ hạ nổi lui đình, cả triều văn võ bá quan đều vội rũ bỏ quan hệ với Yên Dương Phủ. Câu nói tùy tâm của công chúa, lão thân thấy rất đáng trân quý. Công chúa nhân hậu, Yên Dương Phủ không thể xem đó là điều hiển nhiên. Hiện nay Yên Dương Phủ luôn có nguy cơ sập đổ bất cứ lúc nào, không thể liên lụy tới công chúa. Lão thân thay mặt thế tử viết lá thư quà ly này. Công chúa cầm lấy, lập tức rời khỏi Yên Dương Phủ đi. Công chúa mau rời khỏi Yên Dương Phủ. Từ nay công chúa và Yên Dương Phủ không còn quan hệ gì nữa. Lão Thái Quân, Tam thiếu gia, không ổn rồi. Ngưu công dẫn theo cấm vệ quân đã bao vây Yên Dương Phủ rồi. Tiêu Nhiên, đưa công chúa rời khỏi Yên Dương Phủ đi. Công chúa, đi theo ta. Công chúa hãy leo lên gác mái này. Phía dưới có một sợi xích sắt. Công chúa dùng đồng độc trừ theo sợi xích là ra bên ngoài, là có thể rời khỏi Dương Phủ. Ta mà đi, họ sẽ không để yên cho các ngươi đâu. Có kẻ muốn dồn Yên Dương Phủ vào đường cùng. Cho dù công chúa ở lại thì lần này Yên Dương Phủ cũng khó thoát khỏi đại nạn. Công chúa mau đi, muộn chút nữa không kịp đâu. Công chúa bảo trọng. Loài người bại tướng dưới tay kẻ khác như Yên Dương thì nên trả giá đắt. Hắn còn thông đồng với địch, là tội nhân. Người đâu? Đem thi thể của Yên Dương ra xử lý sạch sẽ cho ta. Rõ. Khoan đã. Thánh chỉ nói Yên Dương Phủ thất bại trong chiến sự, phải cấm túc trong phủ, chứ không hề luận tội Yên Dương Phủ. Ngưu công công hành sự như vậy chẳng phải quá đáng lắm sao? Yên Dương làm lỡ thời cơ chiến đấu, hại 10 vạn tướng sĩ biên cương mất mạng. Loại người như hắn sao được thờ phụng nhan khói, phải trả giá bằng mạng sống. Ngươi... Nếu có ai dám ngăn cản thì xem như mưu phản. Ra tay. Rõ. Ai dám? Yên Tam thiếu gia muốn tạo phản sao? Bắt hắn lại cho ta. Đứa tiện nô nào dám đánh ta hả? Ngươi to gan thật đó, dám sử nhục tiên đế và hoàng thượng, đáng bị tru diệt cửu tộc. Cô là ai? Dám ngăn cản bổn công công làm việc? Cô là Chiết Nguyệt công chúa. Quỳ xuống.
Lúc nãy Ngô Công Công nói bổn cung là đồ tiền đô, các người đều nghe thấy chứ? Nghe thấy. Nếu ta là đồ tiền đô, vậy thì mẫu thân ta là chó. Mẫu thân ta là chó thì phụ thân ta cũng là chó. Nếu phụ thân ta là chó, vậy huynh đệ ruột của ông ấy cũng là chó. Người thật là to gan lớn mực, dám nhục mạ cả hoàng đế đương triều. Nô tài không có. Còn dám chối cãi. Lời ngươi vừa nói mà người đều nghe cả rồi. Người không thể cãi được đâu. Ngày mai bổn cung sẽ vào cung tìm hoàng thượng, nói lại chuyện người ấy bị người ta mắng là chó. Là hiểu lầm thôi. Mang theo người của ngươi cút khỏi Yên Dương phủ ngay cho ta. Nếu không bổn cung sẽ lấy đầu của ngươi đó. Tuân lệnh. Yên Dương phủ vốn trung nghĩa, nên hoàng thúc mới gả bổn cung vào Yên Dương phủ. Nếu không phải nhờ Yên Dương phủ canh giữ biên cương, bảo vệ triều đình ta, thì e là quân Đát Đát đã sớm tiến xuống phía nam rồi. Các ngươi có được thái bình như hôm nay đều là nhờ các tướng sĩ biên quan dùng sự hy sinh đổi lấy đó. Chỉ biết bắt nạt người yếu thế thì có bản lĩnh gì chứ? Nếu thực sự có bản lĩnh thì ra chiến trường mà xử lý quân Đát Đát đi. Ngô Công Công, bổn cung sẽ xem cho ngươi một quẻ. Ngươi đêm nay phải đền tội. Lần này chưa thể hoàn thành nhiệm vụ mà Dân Thái Phi giao phó, là xử sạch Yên Dương phủ. Điều tại sư Chiết Nguyệt. Thuộc hạ nghe nói Chiết Nguyệt công chúa rất tà môn. Hôm nay cô ta xem quẻ cho Quan Mama, nói Quan Mama sẽ gặp nạn. Kết quả gặp nạn thật. Công công phải cẩn thận đó. Ai mà không biết sư Chiết Nguyệt chỉ là một kẻ vô dụng. Đó chỉ là trùng hợp mà thôi. Ta đây không bao giờ tin mấy chuyện đó. Công công, công công, công công à, công công, công công. Công chúa, sao người vẫn chưa đi? Ta vô cùng kính trọng Yên Dương và các vị thiếu gia. Ta tin họ đều là người trong sạch. Họ đều là những anh hùng bảo vệ Giang Sơn, không thể để cho kẻ tiểu nhân sỉ nhục được. Đa tạ công chúa. Tổ mẫu khách khí quá. Một khi ta đã gả vào Dương phủ thì chính là người của Dương phủ. Hiện tại trong nhà có nạn, sao ta có thể một mình bỏ trốn được? Cho dù muốn đi thì cũng phải đợi vụ án của Yên Dương phủ được điều tra rõ ràng đã. Ta vốn là con gái của tiên đế, đừng là công chúa. Nếu ta bị triều đình truy bắt, vậy chả khác nào làm mất mặt phụ hoàng ta. Công chúa thật sự giống tiên đế quá. Hoàng hậu nhân từ, có lòng đại nghĩa. Chỉ tiếc là thế tử không có được diễm phúc này. Khoan nói những chuyện này đã. Hiện giờ chúng ta cần phải nhanh nghĩ ra cách ứng phó. Nay Dương phủ đã bị bao vây, chứng tỏ Dương phủ đang vô cùng nguy hiểm. Ngô Công Công nói có chứng cứ Dương phủ thông đồng với địch, nhưng mà hắn chỉ cho bao vây Dương phủ mà không hề bắt người. Điều đó nghĩa là trong tay hắn không hề có chứng cứ Dương phủ phản quốc. Theo như quy củ trước đây, hoàng thượng nhất định sẽ phái đại lý tự vào phủ tra án. Vì Ứng Hoàng đứng đầu đại lý tự, cương trực công minh. Nếu do hắn xử thì sẽ khiến mọi người nể phục. Vì Ứng Hoàng tuy cương trực công minh, không bao giờ cấu kết làm chuyện xấu, nhưng nếu muốn định tội Yên Dương phủ mà thông qua hắn để tìm ra chứng cứ thì sẽ là chứng cứ thép. Ý của công chúa là bọn họ sẽ đổ quan sao? Đúng. Tiêu Nhiên, con mau dẫn người khám xét toàn bộ Dương phủ. Chờ đã. Người của đại lý tự sẽ quay lại bất cứ lúc nào. Dương phủ lại rộng như vậy, khó tránh khỏi có chỗ sơ hở. Tam thiếu gia,
Người đem người tập trung rà soát kỹ những gian nhà phía đông nam, đặc biệt là những vị trí có liên quan tới nước. Khi cô ấy gọi ta là Tam thiếu gia, sao ta lại thấy vô cùng quen thuộc vậy? Ánh mắt hắn thật đáng sợ. Không biết hắn có nhận ra ta không? Bình tĩnh, phải bình tĩnh. Nếu hắn mà nhận ra ta, chắc chắn sẽ lấy dao xử ta mất. Mạng của ta là quan trọng nhất, nhưng Yên Dương Phủ cả đời trung nghĩa. Ta không thể để anh hùng bị vua quan giáo họa được. Đành tạm thời ở lại Yên Dương Phủ vậy. Cái gì? Yên Dương Phủ không sao, mà cô công công lại mất mạng. Đúng là đồ vô dụng. Thái Phi bớt giận. Dùng Ngưu công công không thể giải quyết xong Yên Dương Phủ, nhưng chỉ cần Di Ứng Hoàng tới đó, bọn họ chắc chắn sẽ phải mất mạng. Đồ đạc chuẩn bị xong chưa? Xin Thái Phi yên tâm, đã chuẩn bị xong hết rồi. Lần này Yên Dương Phủ khó mà thoát được. Tất cả theo bổn quan vào Dương Phủ điều tra. Yên Dương trung quân ái quốc, hy sinh trên sa trường, quả là tổn thất lớn của triều ta. Lần này ngài ấy tử trận, có nhiều điểm đáng ngờ. Bổn quan phụng chỉ tra án, mong Yên Dương Phủ phối hợp điều tra. Yên Dương Phủ đường đường chính chính, chẳng sợ điều tra. Mời Di đại nhân. Có muốn lấy cối đá nghiền nát từng hạt cát ra tìm không? Không cần. Di đại nhân, không tìm thấy gì cả. Vừa nãy các người đốt cái gì ở đó? Phù Dương và các huynh đệ mất quan, Ngưu công công còn tới phủ muốn xử lý người khác. Bọn công chúa chỉ đốt một ít đạo kinh tự tay chép cho Phù Dương. Thứ nhất, để làm dịu nỗi quan của người. Thứ hai, hy vọng an ninh của Phù Dương có thể phù hộ Dương Phủ gặp dữ quá lành. Nghe nói công chúa đã tu luyện ở đạo môn nhiều năm, ắt hẳn đã học được không ít bí thuật của đạo gia. Mạn phép hỏi công chúa biết xem tướng không? Tất nhiên là biết. Nhìn qua tướng mạo thì Di đại nhân có gia đình hòa thuận, nhưng mà con đường hôn sự lại gặp nhiều trắc trở. Nếu ta nhìn không nhầm, Di đại nhân ít nhất đã từng đi hỏi lấy 7 nơi, nhưng vẫn chưa thể thành thân. Mạn phép hỏi công chúa khi nào bổn quan mới có thể thành thân? Nếu bổn công chúa tính không sai, mối hôn sự mà Di đại nhân đang tính toán e là sẽ xảy ra biến cố. Trong vòng 3 năm tới, e là ngài chưa thể thành thân. Nhưng đó chưa phải điều quan trọng. Quan trọng là cung phụ mẫu của Di đại nhân không ổn đâu. Sáng sớm mai, mẫu thân của ngài sẽ gặp một đại kiện. Nếu lúc này gửi tin báo về, dặn mẫu thân ngài tránh xa những nơi cao, có lẽ mọi chuyện sẽ thay đổi. Mẫu thân của hạ quan vào sáng sớm không thể đi lên chỗ cao được. Công chúa tốt nhất nên tu luyện thêm vài năm nữa, rồi đi xem bói cho người khác. Bổn quan đã điều tra rõ, Dương Phủ hoàn toàn không có thứ gì bất thường cả. Hôm nay làm phiền rồi. Di đại nhân, đi thông thả. Di đại nhân, gặp chuyện khó quyết thì hỏi quỷ thần. Đạo môn luôn chào đón ngài.
May mà công chúa đã bói ra được nơi bị chu quan. Nếu không bọn ta có nhảy xuống sông cũng không thể rửa được oan ức. Đa tạ công chúa. Tổ mẫu, đã là người một nhà cả rồi, cần gì phải khách khí như thế. Sau một đêm mệt mỏi, bọn họ chắc chắn sẽ không tới nữa đâu. Công chúa, mau về phòng nghỉ ngơi đi. Yêu nữ, cô dám làm vậy với ta, ta sẽ xử cô. Ở bên ngoài đừng có hung dữ như vậy. Chỉ khi hỗ trợ nhau, chúng ta mới có thể sống được. Công chúa, cô đang làm gì vậy? Đừng cử động. Trên người ngươi có mùi hương rất lạ. Công chúa, xin tự trọng. Đó là mùi của sát khí. Loại chú thuật này vô cùng xấu xa. Loại chú thuật này, ngoài việc lấy đi vận may của người, thì còn có thể lấy mạng của ngươi đó. Ta đã bảo mà, ngươi là người phúc dày, sao lại có tướng đoản mệnh được? Có phải dạo này ngươi hay gặp chuyện xui xẻo, làm chuyện gì cũng không thuận lợi? Ngay cả con chim bay ngang qua cũng sẽ đại tiện ngay trên đầu ngươi. Ta thật sự bị hạ lời nguyền sao? Người hạ loại lời nguyền này có đạo thuật vô cùng cao siêu. Chỉ là muốn hạ loại nguyền này cần phải có ngày sinh bát tự của ngươi. Ngươi hãy thử nghĩ xem ai có động cơ và năng lực đó. Người biết ngày sinh bát tự của ta, họ sẽ không hại ta đâu. Bây giờ sát khí trong dương phủ rất nặng rồi. Sát khí còn đang tụ tập lên người ngươi. Sát khí trên người ngươi nặng như thế, rất dễ xảy ra chuyện đó. Để ta giúp ngươi quá giải một chút. Công chúa, không sao chứ? Khi sợi chỉ đỏ của con dài tới cổ tay, chính là lúc con không còn nữa. Cho nên con phải tìm cách khiến sợi chỉ đỏ biến mất. Tối qua sợi chỉ đỏ của ta chỉ cách cổ tay một chút. Bây giờ rõ ràng đã ngắn hơn hôm qua. Công chúa, sao cô lại nhìn ta như vậy? Cô thấy sao rồi? Có cần gọi đại phu không? Không cần. Không cần gọi đại phu. Không lẽ lại trùng hợp vậy? Lẽ nào hắn là người định mệnh có thể giúp ta kéo dài tuổi thọ? Lẽ nào hắn là người định mệnh có thể giúp ta kéo dài tuổi thọ? Công chúa, sắc mặt cô rất tệ. Thật sự không cần gọi đại phu sao? Không cần đâu. Ta nghỉ ngơi một lát là ổn thôi. Hình như khi ở gần hắn, sợi chỉ đỏ trên tay ta lại ngắn đi. Ôi mẫu thân ơi, nếu cách kéo dài tuổi thọ là phải ôm ấp hắn, hoặc có mấy hành động thân mật hơn, thì xong đời rồi. Mùi hương trên người cô ấy thật quen thuộc. Người thấy ở đâu rồi ta? Di đại nhân muốn điều tra chuyện gì, Yên Chương Phủ nhất định sẽ phối hợp. Di mộ tới đây không phải tra án, mà là có việc riêng. Cho hỏi công chúa đang ở đâu? Di đại nhân đang làm gì vậy? Đa tạ công chúa đã cứu mạng mẫu thân ta. Tại hạ đặc biệt tới đây để cảm ơn.
Phu nhân, phu nhân, Mẫu thân. chỉ là chuyện nhỏ thôi. Di đại nhân không cần đa lễ đâu. Nếu không nhờ tối qua công chúa nhắc nhở, thì sáng nay ta đã không phát hiện ra chuyện mẫu thân ta trèo cao. Lúc bà ấy ngã đã không có ai giúp đỡ. Việc này với công chúa là chuyện nhỏ, nhưng với ta lại là chuyện lớn. Đại ơn đại đức này, Di mẫu sẽ báo đáp. Ta không cần Di đại nhân báo đáp. Ta chỉ cần Di đại nhân có thể điều tra rõ ràng vụ án Yên Dương bại trận, trả lại sự trong sạch cho vong linh của Yên Dương, vào quân Chỉnh An. Đây vốn là bổn phận của ta. Hoàng thượng rất bất mãn về chuyện Yên Dương bại trận. Trong triều có kẻ đang muốn mượn gió bẻ măng. Trước khi vụ án được điều tra rõ ràng, Yên Dương phủ vẫn nên cẩn trọng hơn. Đa tạ Di đại nhân cho biết. Bổn công công phụng mệnh dân Thái Phi tới đón Chiết Nguyệt công chúa vào cung, nhưng kẻ không liên quan tránh ra. Người đâu, mời Chiết Nguyệt công chúa ra đây. Quỳ xuống. Xin hỏi dân Thái Phi, bà dùng thân phận gì mà bắt ta quỳ? Ta là mẫu thân của cô. Ta bảo cô làm gì thì cô phải làm đó. Bây giờ ta bảo cô quỳ xuống. Nếu cô không quỳ là đại nghịch bất đạo. Lẽ nào dân Thái Phi quên rồi sao? Lúc đó bà bắt ta thay tam công chúa gả vào Yên Dương phủ. Lúc đó bà từng nói coi như là ta trả ơn sinh thành cho bà rồi mà. Cho nên từ khoảnh khắc đó, tình thân giữa ta và bà đã hết. Bà không còn là mẫu thân của ta nữa. Cô là do ta sinh ra. Ta bảo cô làm gì thì cô phải làm việc đó. Người đâu? Giả miệng. Dạy lại cho Chiết Nguyệt công chúa cách ăn nói. Tuân lệnh. Dừng tay. Sư Chiết Nguyệt, tới người bên cạnh ta mà cô cũng dám đánh, cô to gan lắm. Kim bài ngự tứ trong tay, trên đánh hôn quân, dưới đánh gian thần. Đừng nói là hạng đô tỳ hỗn xược như cô ta, ngay cả bà ta cũng đánh được. Cô điên à? Ta là mẫu thân của cô đó. Dân Thái Phi tốt nhất đừng làm dục từ mẫu thân nữa. Có mẫu thân nào là nghĩ đủ mọi cách để khiến đứa con gái vừa chào đời biến mất. Cũng không có mẫu thân nào hạ độc đứa con gái mới 2 tuổi rồi dứt nó vào đạo quán. Càng không có mẫu thân nào lại ném đứa con gái mới sinh ra vào đạo quán suốt 15 năm không hỏi han gì. Vậy mà lại viết thư lừa nó về gả thay, đích thực đẩy nó vào đường cùng. Cô mang mệnh thiên sát cô tinh, suýt nữa đã hại ta mất mạng. Đưa cô đi là vì không còn cách nào khác. Bà coi thiên hạ này đều là đồ ngốc, chỉ bà thông minh thôi sao? Mấy lời này sợ là ngay cả bản thân bà nói ra cũng không tin được nữa nhỉ. Cô là con gái ta, ta tất nhiên là yêu thương cô. Đây là canh gà ngày nhỏ cô thích ăn nhất, ta đã chặn Ngự Thiện phòng nấu. Nếm thử một chút đi. Bà yêu thương ta như thế này à? Bà yêu thương ta như này sao? Ngự Thiện phòng đúng là to gan, lại dám hạ độc Chiết Nguyệt công chúa. Người đâu? Đưa đầu bếp làm canh gà ở Ngự Thiện phòng ra ngoài đánh cho ta. Được rồi, đừng diễn nữa. Ta biết bà gọi ta tới đây là muốn tìm hiểu tình hình ở Yên Dương phủ. Ta không ngại nói thẳng cho bà biết. Chỉ cần ta còn một hơi thở thì sẽ không để Yên Dương phủ xảy ra chuyện đâu. Bà có thủ đoạn gì thì cứ tung ra hết đi. Hoàng thượng mời Chiết Nguyệt công chúa qua đó. Lát nữa gặp hoàng thượng, không được ăn nói lung tung, đừng làm mất thể diện của phụ hoàng cô.
Thái phi yên tâm, dù bà có làm mất mặt phụ hoàng, ta cũng không dạy đâu. Làm phiền mama dẫn đường. Thấy chưa? Đúng là to gan mà, dám cởi lên đầu lên cổ ta. Nương nương đừng tức giận hại thân. Giờ cô ta đã gả vào Yên Dương Phủ thì không thoát được đâu. Cho dù đêm qua cô ta may mắn thoát được thì sau này cũng không thoát nổi. Ca ca muốn có được vận khí của Yên Dương Phủ, chỉ khi Yên Dương Phủ không còn nữa, rồi dùng máu của hoàng tộc làm vật dẫn, hiệu quả mới tốt được. Bất kể dùng cách gì, cũng không được để sư chức Nguyệt sống nữa. Chế Nguyệt bái kiến hoàng thúc. Đứng lên đi. Sau khi phụ hoàng băng hà, hoàng thúc lên ngôi, Dương Phi trở thành chân Thái Phi, nhưng luôn sống ở trong cung. Nghe đồn chân Thái Phi và hoàng thúc có tình cảm với nhau, nhưng bị phụ hoàng chen chân vào. Đúng là mối tình Tây Ba mà. Không biết chuyện phụ hoàng ra đi có liên quan gì tới hoàng thúc không? Còn chuyện ở Yên Dương Phủ lần này nữa, không biết hoàng thúc có tham gia hay không? Nhìn tướng mạo của hoàng thúc thì là người trọng tình nghĩa, vừa là kẻ bạc tình, sống mũi dài, lại ẩn hiện hắc khí. Luồng khí này ngoài long khí hộ thân ra, còn bao phủ một lớp hắc khí nữa. Thật là kỳ lạ. Đã nhìn đủ chưa? Nhìn đủ chưa? Dạ chưa. Phụ hoàng mất sớm, con cũng không nhớ rõ lắm. Mọi người đều nói hoàng thúc và phụ hoàng có nét giống nhau, nên con mới muốn nhìn thêm chút. Trẫm và hoàng huynh, người thì giống mẫu hậu, người thì giống phụ hoàng, nên không giống nhau cho lắm. Nhưng con và hoàng huynh lại có nét giống nhau, đặc biệt là đôi mắt, rất giống hoàng huynh. Con thật là biết làm loạn. Đang yên đang lành lại thay tam công chúa gả vào Yên Dương Phủ. Người không biết chuyện lại nghĩ trẫm ép buộc con làm như vậy. Lúc trước ta còn nghi ngờ việc cả thai này là do Chương Minh Đế sắp đặt. Ông ấy kiêng dè ta là con gái duy nhất của tiên đế, nên mượn chuyện của Yên Dương Phủ để xử lý ta luôn. Giờ xem ra không phải như vậy. Để ta thử thêm lần nữa xem. Hoàng thúc, vậy giờ con muốn quỷ hôn còn kịp không? Bậy bạ. Con coi hôn nhân đại sự là trò đùa sao? Hoàng thúc, nhưng trước khi gả vào Yên Dương Phủ, chẳng có ai nói cho con biết là Yên Dương Phủ có nguy cơ bị thu gia sản và xử trảm. Nếu con không còn nữa, đám đại thần chắc chắn sẽ nghĩ hoàng thúc không chứa chấp được con gái của tiên đế, nên mới ép gả con vào Yên Dương Phủ, rồi tìm mọi cách để xử lý con. Đúng là ăn nói bậy bạ. Nếu trẫm muốn xử lý con thì mộ con đã xanh cỏ từ lâu rồi. Trẫm điều tra Yên Dương Phủ là vì Yên Dương tử trận trên chiến trường có vấn đề, không liên quan tới con. Nhưng từ khi gả vào Yên Dương Phủ, đầu tiên là Thôi Thượng Thư nhục mạ con, sau đó là Ngô Công Công định đánh con. Họ đều nói rằng Yên Dương Phủ ắt sẽ sụp đổ, con sẽ mất mạng. Chuyện xảy ra ở Yên Dương Phủ trẫm biết hết rồi. Con làm rất tốt, không làm mất đi phong thái của một công chúa. Sau này ai dám bất kính với con, cứ nói với trẫm, trẫm sẽ xử lý hắn ngay. Trẫm hứa với con, cho dù Yên Dương Phủ có tội hay không, cũng sẽ không liên lụy tới con. Đa tạ hoàng thúc. Trước khi vào kinh, con đã dùng đạo thuật để xem vận khí của triều ta. Dưới sự trị vì của hoàng thúc, triều ta mưa thuận gió hòa, trăm họ an cư lạc nghiệp. Xem ra hoàng thúc chính là vị minh quân lừng lẫy thiên cổ. Đồ nịnh hót. Lui xuống đi. Chuyện gả vào Yên Dương Phủ, có vẻ ông ấy không tán thành. Điều này có nghĩa là ông ấy không muốn hại ta. Tất cả đều là ý của dân Thái Phi. Nhưng dù dân Thái Phi có ghét ta tới đâu, bà ta cũng là mẫu thân của ta,
Không thể nào vô duyên vô cớ lại làm tuyệt tình đến vậy. Đó là âm sát chi khí. Có người muốn lấy Yên Dương Phủ làm vật hiến tế. Công chúa, người không sao chứ? Ta không sao. Túi thơm này sao lại giống túi thơm của yêu nữ ở trấn Quan Lạc Lúc vậy? ta ở bên cạnh hắn, hình như cũng mang theo túi thơm này. Xong rồi, có phải hắn nhận ra được không? Mạo muội hỏi công chúa, túi thơm này từ đâu ra vậy? Là do đạo quán phát cho ta. Đạo quán phát sao? Đúng vậy. Đạo quán bọn ta mỗi năm đều phát cho tín đồ một vài dược phẩm. Cái này là ta được cho vào 3 năm trước đó. Khi đó ta thấy kiểu dáng túi thơm này khá độc đáo, nên đã xin đại sư phụ một cái. Túi thơm này có vấn đề gì sao? Mùi hương trên người công chúa rất giống với yêu nữ đó. Lại có cùng loại túi thơm nữa. Quá trùng hợp rồi. Tam đệ nhìn ta như vậy làm gì? Không có gì. Chỉ là thấy kiểu dáng của chiếc túi thơm này khá là đặc biệt thôi. Trước đây ta cũng từng thấy nó ở chỗ một người rất đặc biệt. Vậy sao? Thế thì trùng hợp quá. Không biết người đó là ai vậy? Nếu để ta gặp lại người đó, ta sẽ xử lý cô ta. Đạo quán phát túi thơm tinh xảo như vậy, chắc là sẽ có ghi chép trong sổ sách. Không biết ta có thể mượn sổ sách xem qua không? Đây là thứ làm trong lễ hội của đạo quán. Cứ thấy người là phát, nên không ghi sổ sách. Thật sao? Đúng vậy. Việc ta vào cung khiến tổ mẫu khá lo lắng. Ta phải đi báo bình an đã. Xong rồi, hắn thực sự nghi ngờ rồi. Giờ phải làm sao đây? Mau phái người tìm cách rời khỏi Dương Phủ, tới biên quan điều tra hành tung của phụ dương. Khi quay về, ghé qua đạo quán nơi công chúa từng ở, tra xem ở đó có từng phát loại túi thơm giống hệt như này không. Ngoài ra, tra xem 1 năm trước công chúa có tới trấn Quan Lạc không. Rõ. Công chúa, nếu yêu nữ đó thực sự là cô, thì ta phải làm sao đây? Hôm nay con vào cung gặp Hoàng Thúc, mới biết chuyện con thay Tam công chúa gả vào Yên Dương Phủ. Không liên quan đến người, mà là ý của dân Thái Phi. Có nghĩa là Hoàng Thúc không hề muốn hại con. Chỉ cần người không muốn hại con, thì người sẽ không có ý định xử lý Yên Dương Phủ tới cùng đâu. Như vậy có nghĩa là Yên Dương Phủ vẫn còn đường sống. Công chúa nó có lý. Nói thì nói vậy, nhưng phụ dương bại trận, hoàng thượng nổi giận, chuyện này không thể kết thúc dễ dàng vậy được. Cho dù hoàng thượng không có ý định xử lý tận gốc Dương Phủ, nhưng chỉ cần người còn điều bất mãn, thì sẽ có kẻ thay người tới xóa sổ Dương Phủ. Lá thư trong phòng phụ dương chính là ví dụ. Cũng đúng. Dân Thái Phi có vẻ vô cùng thù địch với Yên Dương Phủ. Trước đây Yên Dương Phủ từng đắc tội với dân Thái Phi sao? Sau lưng dân Thái Phi là Ninh Quốc công phủ. Ninh Quốc công và phụ dương có quan điểm khác nhau, luôn như nước với lửa. Chỉ sợ kẻ muốn diệt trừ Yên Dương Phủ chính là Ninh Quốc công phủ. Ninh Quốc công phủ. Lần tới ta sẽ tìm cơ hội gặp bọn họ. Giờ hoàng thượng đã cho bao vây Yên Dương Phủ, chúng ta không thể ra ngoài. Bị dây trong Dương Phủ đúng là rất bị động. Chúng ta phải tìm cách gỡ lệnh phong tỏa này. Muốn cởi lệnh cấm cho Dương Phủ thì cần tạo ra một chút biến động. Khi đó bọn họ định chu qua cho Yên Dương Phủ, nhưng đã không thành công. Tam đệ lại canh giữ Dương Phủ nghiêm ngặt, không cho bọn họ có cơ hội giáng tội. Vậy thì chúng ta sẽ cho bọn họ cơ hội để du quan. Cho cơ hội như thế nào? Để ta làm cho. Mẫu thân đại nhân sáng nay vừa mới gặp nạn,
Đại nhân nên về sớm một chút, để ở bên bãi. Hoàng thượng đã giao vụ án của Yên Dương Phủ cho đại lý tự chúng ta. Chuyện này liên quan rất rộng. Bổn quan phải điều tra rõ ràng ngay, để đòi lại công bằng cho 5 vạn quân Vĩnh An. Bất kể Yên Dương có trì hoãn thời cơ hay không, việc 5 vạn quân Vĩnh An tử trận là sự thật. Bổn quan không thể để họ vừa phải đổ máu, vừa đau lòng được. Yên Dương là chiến thần của triều ta, tuy không phải bất bại, nhưng chưa từng bại thảm hại như vậy. Trong lòng hạ quan vẫn còn nhiều nghi vấn. Lẽ ra tất cả nam tử trưởng thành của Yên Dương Phủ đều phải ra trận. Chỉ có mỗi tam thiếu gia Yên Tiêu Nhiên lúc xuất chinh đột nhiên bị bệnh, không thể đi, nên hắn trở thành nam nhân duy nhất của Yên Dương Phủ còn sống. Điều này chẳng phải quá trùng hợp sao? Đại nhân, ngài nhìn cái này. Nếu hồ sơ ghi chép là thật, thì bọn họ sẽ không tha cho Yên Dương Phủ đâu. Ngươi ở lại sắp xếp hồ sơ, bổn quan sẽ tới Yên Dương Phủ để gặp bọn họ. Bao giờ ta mới lấy được thê tử đây? Khi nào thì ta mới phát tài? Phu quân của Trương Quốc Phụ bao giờ về? Ngươi và Trương Quá Phụ có tư tình với nhau. Chuyện trùng trộm này ta không xem bói đâu. Vị đại nhân, xem bói không? Công linh không lấy tiền. Công chúa đang làm gì vậy? Như chi đại nhân thấy, ta đang xem bói cho mọi người. Giờ Dương Phủ bị bao vây, không có thu nhập, ta đành kiếm chút cơm thôi. Nếu vị đại nhân muốn xem bói, để tình chúng ta là người quen, ta có thể giảm giá cho ngài 2 phần. Bổn quan nghe nói trước khi quan Mama và Ngưu Công Công mất, công chúa đều xem bói cho họ. Ta không dám để công chúa xem đâu. Không xem nữa, bọn ta không xem nữa. Người đâu? Bắt lấy hắn. Bao dây. Tránh hết ra cho ta. Bỏ đao xuống. Thả cô ấy ra. Thả ta ra ngoài. Ta sẽ thả cô ấy ra. Ngươi là kẻ nào? Sao lại xông vào Yên Dương Phủ? Ta đếm tới 3. Tất cả tránh ra. Nếu không thì cô ta sẽ tiêu đời. 1. Các người mau để hắn đi đi, ta không muốn mất mạng đâu. 2. Dám bắt bổn công chúa sao? Ta cho ngươi bắt này. Ta đoán không lầm, trong răng hắn có độc. Hắn chính là một tử sĩ. Vì đại nhân, ngài quen biết rộng ở kinh, hay là ngài xem thử có nhận ra hắn không? Yên Dương Phủ phòng thủ nghiêm ngặt. Chủ nhân bảo ta tới xem xét tình hình, chưa kịp làm gì đã bị bắt rồi. Bức thư đó không phải của ta, là bọn họ đang đấu quan. Trong thư viết cái gì vậy? Tam thiếu gia làm sao phát hiện ra kẻ này? Giờ Dương Phủ đang gặp khó khăn, ta sợ những kẻ có ý đồ xấu sẽ xông vào Dương Phủ gây chuyện, nên đã sắp xếp thị vệ tuần tra. Là do thị vệ phát hiện ra. Lúc phát hiện, hắn đang chuẩn bị vào thư phòng phủ dương ta. Bức thư này có vấn đề gì sao? Đây là bịa đặt vu khống. Hắn không phải là người của Yên Dương Phủ. Bổn quan biết, bổn quan sẽ đưa người này về đại lý tự điều tra. Xin Di đại nhân trao đổi chân tướng, trả lại trong sạch cho Yên Dương Phủ. Người đâu? Cái tên thích cách này, bắt ta làm con tin thì thôi đi,
còn dám kề dao vào cổ ta, còn làm ta bị thương nữa. Ta chỉ mới đánh trên một cái răng của hắn, đúng là hơi cho hắn rồi. Công chúa về phòng bôi thuốc đi. Hình như không kịp rồi. Cái gì không kịp? Thể chất ta đặc biệt, hệ chảy máu là sẽ ngất xỉu. Tam đệ, nếu như ta ngã xuống, đệ sẽ đỡ lấy ta chứ. Nếu ta ngã xuống, đệ có đỡ ta không? Công chúa. Ta biết ngay là đệ sẽ không bỏ mặt ta mà. Mặc dù tổ mẫu đã đưa thư từ thê cho công chúa, không còn là thế tử phi, nhưng nam nữ thù thụ bất thân. Nếu bế cô ấy sẽ làm tổn hại thanh danh cô ấy. Bọn ta lại càng không thể chạm vào công chúa. Hay là Tam thiếu gia đưa công chúa về phòng đi. Ta đi mời đại phu. Các ngươi. Công chúa làm sao thế này? Con cũng không rõ. Cô ấy đột nhiên ngất đi. Không có lệnh, chúng ta không thể rời phủ, không còn cách nào mời đại phu cho công chúa. Còn mau đưa công chúa về phòng nghỉ ngơi đi. Tuế Tuế học y thuật, bảo con bé qua xem cho công chúa. Dạ. Công chúa thế nào rồi? Thật kỳ lạ, công chúa vẫn còn thở, nhưng không bắt được mạch của tỷ ấy. Tiêu Nhi, con cầm lấy lệnh bài của ta để mời đại phu cho công chúa đi. Dạ. Mau đi đi. Đợi một lát. Tổ mẫu không cần lo lắng. Bệnh của con, đại phu bình thường không trị được. Ngủ một giấc là sẽ khỏe lại thôi. Vậy công chúa cứ nghỉ ngơi cho tốt nhé. Con sẽ ở lại chăm sóc công chúa. Ừ. Chiết Nguyệt, Chiết Nguyệt, tỉnh lại đi, tỉnh lại, đừng ngủ nữa. Tỉnh cái gì chứ? Khó chịu như vậy, ra đi cho xong. Con mà ra đi thì sẽ mất hết tất cả đó. Ta nghe Tam sư phụ của con nói, nam nhân đó chỉ mới chung giường được một lần. Mỹ Nam tuyệt thế như vậy mới ở cạnh được một lần, con có cam tâm không? Nghe lời sư phụ đi, nhất định phải sống tốt. Sau này bất kể con cần Mỹ Nam kiểu nào, các sư phụ đều sẽ bắt về cho con. Đúng vậy. Vì Mỹ Nam, con phải sống. Phải vậy chứ. Mỹ Nam, Công chúa, công chúa có thể buông tay ra được chứ? Công chúa đừng hiểu lầm, đêm qua công chúa bị sốt cao, lại không cho người đi mời đại phu. Tuế Tuế mệt rồi, nên mới bảo ta tới chăm sóc cô. nhưng con không muốn ngủ với Mỹ Nam đâu. Cứ thế này sẽ không ổn. Ca, ta phải về lực lại y thương một chút. Huynh chăm sóc công chúa nha. Công chúa, công chúa, công chúa. Ta bị sốt cao sao? Đúng vậy, công chúa còn chưa biết. Cô đã ngủ suốt 2 ngày 2 đêm rồi. Lâu thế sao? Bằng phép hỏi công chúa có mấy vị sư phụ? 9 người. May mà chỉ có 9 người. Cái gì may mà chỉ có 9 người vậy? Đêm qua, công chúa ở trong mơ mắng một vị sư phụ suốt 2 canh giờ. 9 người là 18 canh giờ. Nếu như còn nhiều hơn nữa
thì khi tỉnh lại, e là cổ họng đã hỏng mất rồi. Sau khi ta hôn mê, không biết có nói ra lời nào không nên nói không? Nếu như nói chuyện của hắn và ta thì tiêu đời rồi. Không được, không được, ta phải đi thăm dò một chút. Vậy, để còn nghe thấy ta mắng họ, thêm điều gì khác không? Lúc ta đi qua đây, nghe công chúa đang mắng Tam sư phụ, nói ông ấy là một kẻ lắm chuyện, bình thường toàn thích tung tin đồn về cô. Thực ra, ông ấy mới là người không đoan chính nhất. Không có việc gì lại đi nhìn trộm nữ tử tắm. Được rồi, được rồi. Chuyện này coi như để chưa từng nghe thấy đi. Đạo quán mà công chúa ở, rốt cuộc là loại đạo quán gì vậy? Sao sư phụ của cô nghe ra đều không được đoan chính lắm? Đó là họ không đoan chính, chứ ta đoan chính lắm đó. Thế để còn nghe thấy gì khác không? Công chúa cảm thấy có những lời mắng sư phụ nào mà ta không được phép nghe sao? Có thể nghe, không có gì là không thể nghe cả. Đệ đều có thể nghe, chỉ là liên quan tới thanh danh đạo môn. Mong tam đệ giữ bí mật giúp cho ta. Được. Ta không muốn tới trấn Quan Lạc. Ta chỉ muốn sống tiếp thôi. Nhưng ta không muốn ngủ với Mỹ Nam đó. Mỹ Nam đó dữ dằn lắm. Hắn còn cầm theo đao, truy tìm ta khắp trấn. Xong rồi, xong rồi. Ta lại thấy hắn nữa rồi. Không muốn đâu. Công chúa, con tỉnh rồi sao? Con đã hôn mê rất lâu rồi. Bọn ta đều rất lo cho con. Hoàng thượng biết con ngã bệnh nên lập tức cử thái y qua đây. Người của Yên Dương Phủ đều không thể ra khỏi cửa. Tổ mẫu có thể mời thái y về cho ta. Chắc đã tốn rất nhiều tâm sức. Đời tại con không tốt, đã làm tổ mẫu lo lắng rồi. Ê, năm ta 2 tuổi, từng mắc một căn bệnh nặng, là sư phụ ta cưỡng ép giữ lại mạng cho ta. Cho nên cơ thể ta rất yếu, hầu như không thể bắt được mạch. Ta có thể sống tới bây giờ, đều nhờ đạo tổ phù hộ, nhưng mà vẫn không thể sống qua sinh thần 18 tuổi. Bệnh này của ta đã vô phương cứu chữa rồi. Chỉ là dứt giả cho Trương Diện Chính, hôm nay phải tốn công vô ích rồi. Là lão phu vô dụng. Công chúa nhất định phải giữ gìn sức khỏe. Trương Thái Y, mời. Công chúa, những gì con nói đều là thật sao? Sư phụ ta nói, ta là thiên tài ngàn năm có một của đạo môn, mà thiên tài sẽ phải phạm ngũ bệ tam khuyết. Số mệnh của ta là cô độc và mất sớm, mạng của ta không ai cứu được. Chỉ Yên Tiêu Nhiên có thể giúp ta kéo dài tuổi thọ. Chỉ là thân phận của ta và Yên Tiêu Nhiên bây giờ rất là cường ngạo. Chuyện này không nên để tổ mẫu biết, tránh để người lo thêm. Giờ nãy con lừa ông ấy thôi. Con nói cơ thể con càng tệ thì Hoàng Túc mới càng yên tâm. Thái y sợ dĩ không bắt mạch được của con. Đó là vì mạch tượng của con nằm ở vị trí khác so với người thường. Vậy thì tốt rồi. Tổ mẫu lo lắng cho công chúa, cả đêm chưa ngủ. Giờ công chúa đã tỉnh rồi, tổ mẫu mau quay về nghỉ ngơi đi. Vậy ta về đây. Những lời vừa rồi công chúa nói với tổ mẫu là đang lừa người phải không? Ta nghe nói thiên tài đạo môn đa số đều có ngũ bệ tam khuyết. Thuật xem tướng của công chúa xuất thần nhập hóa, vừa biết bói toán lại có thể triệu hồi chấp niệm. Tuy ta không biết thiên tài của đạo môn là như nào, nhưng ta tin rằng người như công chúa chính là thiên tài. Cho nên ta muốn thỉnh giáo công chúa, ngũ bệ tam khuyết của công chúa đã phạm những điều gì? Xem ra ta đoán đúng rồi.
Vậy để ta đoán thêm chút nữa. Trong ngũ bệ tam khuyết của công chúa có mệnh yểu. Để không chuyển nghề đi xem bói thì đúng là lãng phí. Trên cánh tay công chúa có một đường chỉ đỏ. Mấy ngày nay cô cứ rảnh là lại xem nó. Nếu ta đoán không nhầm thì đường chỉ đỏ này dùng để theo dõi tuổi thọ của công chúa đúng không? Tam đệ, nghe ta nói này. Nếu đệ chuyển nghề vào đạo môn, chắc chắn sẽ có tương lai hơn nhiều. Đệ đang làm gì vậy? Đại ân của công chúa, Yên mộ khắc cốt ghi tâm. Sau này nếu công chúa có gì sai bảo, Yên mộ nhất định không từ nan. Cho dù cô ấy chính là yêu nữ, đã qua đêm với ta hôm đó, nhưng đó là vì cô ấy muốn giữ mạng, nên mới làm ra chuyện bất đắc dĩ đó. Ta là một nam nhi, không thể cứ nhớ mãi về chuyện đó được. Được thôi. Xem ra lúc ta hôn mê, không nói ra những lời không nên nói. Nếu không thì lúc này hắn đã xử lý ta rồi. Tạ ơn trời đất. Di đại nhân, Vậy đại nhân thẩm vấn được gì từ tên sát thủ đó rồi sao? tên áo đen bắt được mấy ngày trước đã mất mạng trên đường giải về Đại Lý Tự. Hại người bịt miệng sao? Đúng là quá tàn nhẫn rồi. Bổn quan tôi không tra ra được gì hữu ích từ miệng tên thích khách. Nhưng sau khi dâng lá thư đó lên hoàng thượng cảm thấy có kẻ cố tình đổ tội cho Yên Dương Phủ. Vì vậy ngoài việc để Đại Lý Tự tiếp tục tra án của Yên Dương Phủ, hoàng thượng cũng bỏ lệnh cấm túc với Dương Phủ. Yên Dương và các vị thiếu gia có thể làm tang lễ rồi. Hoàng thúc anh minh. Mẫu phi, sao vậy? Triệu phủ thật quá đáng, lại đề cập chuyện quỷ hôn với con ngay lúc này. Yên Tiêu Nhiên quá đà là đã đính hôn rồi sao? Mẫu phi đừng giận. Tình cảnh Dương Phủ hiện giờ, Triệu tiểu thư muốn hủy hôn là điều tất nhiên. Dù sao, sớm muộn gì cũng phải hủy hôn. Bây giờ hủy hôn luôn cũng tốt. Hôn sự của con và Triệu tiểu thư là do phụ dân con định ra khi còn sống. Ban đầu Triệu lão cha tìm mọi cách cầu được. Đây là quỷ hôn, đúng là không có lương tâm. Triệu phụ đúng là không có lương tâm. Nhưng trải qua vài chuyện, nhìn rõ bản tính họ cũng tốt mà. Công chúa nói đúng. Sức khỏe người không tốt, về phòng nghỉ ngơi trước đi. Tam đệ thích Triệu tiểu thư sao? Hôn nhân đại sự xưa nay đều do phụ mẫu sắp đặt, người làm mai sắp xếp. Tới diện mạo của Triệu tiểu thư ra sao, ta cũng không nhớ rõ nữa. Nếu công chúa không có việc gì khác, ta xin đi chuẩn bị lễ tang cho phụ dương và các huynh trưởng. Đợi đã. Nay Yên Phủ đã được bỏ lệnh cấm, chắc sẽ khiến nhiều người thấy không hài lòng. Ngày mai Yên Dương xuất quyến, nhất định sẽ không thuận lợi đâu. Để ta bói xem. Bối được sao? Đạo môn có câu, vạn sự đều bói được. Nhìn quẻ tượng này là quẻ lý, như dẫm vào đuôi hổ. Thắng trong hiểm cảnh. Thú vị đó. Vậy quẻ thế nào? Ta nói chuyện nghiêm túc với đệ, sao mặt đệ lại đỏ bừng lên thế này? Cô vừa sát ta như vậy, hơi thở phả hết vào tai và cổ ta rồi. Sao không đỏ mặt được chứ? Do trời hơi nóng thôi. Chúc Yên Dương huynh
lên đường bình an. Đa tạ Tô tể tướng. Mong Dương Phi bớt đau buồn. Khởi quan, Yên Dương đánh trận thất bại, làm hại 5 vạn quân Vĩnh An, là tội nhân của triều ta, không xứng được an táng, không xứng được yên nghỉ. Hôm nay ta sẽ Ngươi, kẻ nào dám quấy nhiễu phụ dương ta, đừng trách ta không khách khí. Yên Dương phẩm đức suy đồi, đáng phải đền tội, dù không thể khiến ông ta phải trả giá đắt, thì ta cũng phải từ hôn với Yên Dương phủ. Yên Dương thấy con gái Thi Quyển của ta xinh đẹp, nên đã định hôn sự của nó với Yên Tiêu Nhiên. Đúng là vô sĩ hết mức. Ta ở đây tuyên bố, Triệu phủ từ nay sẽ không còn quan hệ gì với Yên Dương phủ nữa. Ông ăn nói bậy bạ. Rõ ràng là ông muốn kết thân với Yên Dương phủ. Giờ Yên Dương phủ gặp chuyện, ông muốn từ hôn thì thôi đi, lại còn buông lời xấu xa, đúng là vô liêm sỉ. Đừng đảo lộn trắng đen. Nếu Yên Dương không tuyệt tình tuyệt nghĩa, sao lại thê thảm như vậy? Ông... Cô là ai? Sao dám đánh ta? Ta là con gái của tiên đế Sư Chiết Nguyệt, Chiết Nguyệt công chúa. Triệu đại nhân, ông nhìn ra sau lưng xem. Yên Dương. Ngay trước mặt Dương phụ ta, ông nói lại những lời ông vừa nói đi. Ta sai rồi. Vừa rồi ta đều ăn nói bậy bạ. Xin ngài đừng chấp nhặt với ta. Ta đi ngay bây giờ đây. Triệu đại nhân, trên đầu 3 thước có thần linh. Người đang làm thì trời đang nhìn. Làm chuyện ác quá nhiều, cẩn thận kéo gặp quả báo. Dạ. Đụng ngốc. Không được chậm trễ nữa, xuất phát thôi. Cô vừa triệu hồi chấp niệm của phụ dương sao? Tất nhiên không phải. Loại tiểu nhân này không xứng gặp Yên Dương. Ta chỉ chán lên người ông ta một tấm bùa ảo giác. Tấm bùa này có thể kéo dài mấy ngày đó. Giờ ngày nào ông ta cũng sẽ thấy Yên Dương. Công chúa thật lợi hại. Chút tài mọn thôi. Nhưng mà tiếp theo chúng ta vẫn còn một trận chiến khó ở phía trước. Nhất định phải để Yên Dương ra đi thanh thản. Hôm nay đưa tang Yên Dương, người của chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Đều đã chuẩn bị xong rồi. Chỉ cần đoàn đưa tang của Yên Dương đi qua phố Xuân Doanh, họ sẽ bị chặn bởi đống rau thối và trứng gà thối. Sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn, họ sẽ lao vào xô ngã người Kiên Linh Cửu. Từ lúc đó người của Yên Phủ sẽ giúp toàn lực bảo vệ. Người của chúng ta ở phía sau sẽ xông tới, cầm đao xử lý Yên Tiêu Nhiên và Sư Chiết Nguyệt. Bọn họ tưởng rằng Yên Dương phủ được gửi lệnh cấm là tốt hơn sao? Chuyện tốt mới chỉ bắt đầu thôi. Dừng. Như vậy có ổn không? Nam tử không nói bản thân không ổn, nữ tử cũng vậy. Cứ tin ta là được. Đi thôi. Bổn tướng quân nghe nói phố Xuân Danh này có rất nhiều kẻ lưu manh gây rối. Người đâu? Có. Bắt hết bọn chúng cho bổn tướng. Trong tay chúng có đao. Mọi người cẩn thận. Rõ.
Chúng ta có lộ trình đưa tang của Yên Dương Phủ. Đô thị không chỉ bố trí mai phục ở phố Xuân Doanh. Cho dù bọn họ tránh được phố Xuân Doanh thì cũng không thể tránh được những nơi mai phục khác đâu. Làm tốt lắm. Thưởng. Nằm yên. Đi. Đi. Nhanh lên. Hôm nay đệ hãy lập một bản lộ trình đưa tang cho Yên Dương, để chúng tiến hành bố trí trước. Đợi ngày mai chúng ta xuất phát thì sẽ đi vòng qua những nơi đó. Đồng thời đệ hãy tìm một tiền bối đáng tin, bảo ông ấy dẫn binh đi bắt những kẻ mai phục đó, thu hút sự chú ý của chúng, làm chúng lơ là chúng ta. Được. Phụ Dương, các vị huynh đệ, ta nhất định sẽ điều tra rõ chân tướng, trả lại trong sạch cho mọi người. Ta tin rằng thế gian này luôn có chính nghĩa và công đạo. Nếu không có thì ta sẽ thay mặt ông trời đòi lại. Có thích khách. Bảo vệ công chúa. Hôm nay ta sẽ cho Yên Dương Phủ các ngươi mất mạng hết. Kẻ nào dám động đến người của Yên Dương Phủ phải hỏi thanh đao trong tay ta. Lát nữa tìm cơ hội mọi người chạy đi. Không cần đâu. Những kẻ tới đây hôm nay đừng hòng chạy thoát. Lấy mạng bọn chúng. Chuyện này là sao? Chút trò chạp của đạo môn thôi. Sư thúc dùng chưởng môn lệnh triệu con tới, không biết có gì sai bảo. Lập tức đem những lá phù này theo cách thức của hàng ma chú chôn xung quanh mộ của Yên Dương. Tuân lệnh. Để có sao không? Khi người ta mất, trên người sẽ tự động phát ra sát khí và quán niệm. Lần trước ta đã tốn rất nhiều sức lực để trừ khử sát khí cho Yên Tiêu Nhiên, nhưng đó là phần ngọn. Muốn trị tận gốc thì phải quá giải được chú thuật trên người hắn. Nếu không, cơ thể hắn sẽ tự động hấp thụ sát khí giữa trời và đất. Sát khí trên người hắn còn nặng hơn lúc ở mộ Yên Dương nữa. Nếu ta không giúp hắn trừ khử, có lẽ hắn sẽ không trụ được lâu. Nhưng nếu giúp hắn trừ sát, thì cơ thể ta có thể không chống đỡ nổi. Chỉ có thể dựa vào lòng hắn, vừa duy trì mạng sống, vừa trừ sát. Nhưng nhỡ như giữa chừng hắn tỉnh dậy, có lẽ một nhát sẽ xử lý ta mất. Phải làm sao đây? Không quan tâm nữa. Nếu hắn mà mất, thì ta cũng mất rồi. Phải thử xem sao. Ngộ nhỡ hắn vẫn chưa tỉnh, thì coi như ta hơi rồi.
Công chúa, người ở trong phòng ta làm gì? Ta là đang cứu đệ mà. Đệ có thể chuyển ta sang một bên không? Không tốn nhiều công sức của đệ đâu. Phiền đệ rồi. Cô không thể cử động sao? Ta vừa mới tiêu hao hết toàn bộ sức lực để giúp đệ xua tan tà khí. Giờ người ta mềm nhũn ra, chẳng còn chút sức lực nào. Đệ hãy đặt ta lên cái ghế bên cạnh kia đi, để ta hồi sức lại là được. Xin công chúa tự trọng. Tự trọng cái gì? Nếu không phải vì đệ, ta có thành ra thế này không? Đệ không biết đền ơn đáp nghĩa thì thôi đi, lại còn đẩy ta. Đa tạ công chúa cứu giúp. Nhưng mà mong công chúa lần sau trước khi cứu ta, hãy giữ khoảng cách phù hợp với ta. Còn chẳng phải là do đệ sao? Ai bảo thể chất của đệ quá đặc biệt, thoáng cái đã hút cạn sức của ta. Sao đệ chẳng biết thương qua Tiết Ngọc là gì vậy? Người như đệ, cả đời đừng hòng lấy được thê tử. Tam ca, Quynh ngủ chưa? Thuốc của Quynh sắc xong rồi đây, ta đưa cho Quynh nha. Nếu để tôi Nếu tế để phát tôi hiện ra bọn ta trong tình cảnh y phục sộc sạch thế này, vậy chẳng phải tiêu đời rồi sao? Tiêu đời rồi sao? Tam ca, tới giờ uống thuốc rồi. Sức khỏe của Tam ca vốn là rất tốt, nhưng sau khi Phụ Dương ra đi, Quynh lại bị bệnh. Quynh phải chăm sóc tốt cho bản thân đó. Đừng lo, lần này là sự cố thôi. Để ta bắt mạch lại cho Quynh. Mạch của Tam ca đã tốt hơn nhiều so với lúc trước rồi. Xem ra thuốc này có hiệu quả, y thuật của ta ngày càng tiến bộ hơn rồi. Lúc ta vừa mới nằm xuống, còn cảm thấy toàn thân lạnh thấu xương, vô cùng khó chịu. Bây giờ cả người đều rất nhẹ nhõm, cảm giác giống như lần trước khi công chúa đuổi tà khí giúp ta. Có vẻ lần này không phải ta bị bệnh, mà do sát khí trên người quá nặng. Đúng vậy, Tuế Tuế thật lợi hại. Ta không sao nữa rồi. Không còn sớm nữa, muội về nghỉ đi. Hôm nay đa tạ công chúa. Nếu đệ thực sự muốn cảm ơn ta, vậy thì ngủ với ta một đêm đi. Xin công chúa tự trọng. Đệ hiểu lầm rồi. Ngủ này không phải ngủ kia. Ngủ nào cũng không được. Muộn rồi, công chúa về cho. Đệ đối xử với ân nhân cứu mạng như vậy sao? Đêm này ta nhất quyết không đi. Nếu đệ dám động vào ta một cái, ta sẽ hô có người vô lễ. Đắc tội rồi. Ai cho phép đệ đi? Nếu đệ còn dám động thủ, ta sẽ gọi người tới để xem tổ mẫu tin đệ hay là tin ta. Cô. Kinh mạch toàn thân ta khác thường, để điểm quyệt này chẳng có tác dụng đâu.
Dù sao thì chuyện hôm nay cũng thành ra thế này rồi. Món hời này không hưởng thì thật phí. Thật không biết phải làm sao với cô nữa. Chỉ cần lúc này ta không tỉnh lại thì người có xử sẽ là hắn. Tối qua còn hung dữ lắm, mà sáng nay biểu hiện cũng không tệ lắm. Xem ra chắc hắn sẽ không cầm đao xử ta nữa đâu nhỉ? Hoàn toàn đúng rồi. Hắn chính là người định mệnh có thể giúp ta duy trì mạng sống. Xem ra ta phải nhanh chóng tìm cách giúp hắn giải lời nguyền. Đại ân của công chúa đối với Yên Dương Phủ không biết lấy gì báo đáp. Này Yên Dương và Tế Tử đã hạ táng, Yên Dương Phủ tạm thời được an toàn, nhưng bọn ta không thể liên lụy tới công chúa. Nếu không còn việc gì khác thì công chúa mau rời khỏi Yên Dương Phủ đi. Nếu sau này Yên Dương Phủ vẫn còn, công chúa có chỗ nào cần dùng tới Yên Dương Phủ thì cứ việc lên tiếng. Những lời con nói với Thái Y lần trước, có lẽ tổ mẫu vẫn còn nhớ. Thật không giấu gì người, con thật sự không sống quá 18 tuổi. Tổ mẫu, chuyện này từ lúc con vào đạo quán đã biết rõ rồi. Nhưng mà không phải là do không chuyển biến. Sư phụ đã gieo cho con một quẻ, nói rằng vận may này nằm ở Yên Dương Phủ. Cho nên con muốn ở lại Yên Dương Phủ. Xin tổ mẫu đừng đuổi con đi. Không đuổi đâu. Nếu đã như vậy, công chúa muốn ở bao lâu cũng được. Lão Thái Quân, vị hôn thê của Tam thiếu gia Triệu Thi Quyển, Triệu tiểu thư cầu kiến. Chẳng phải chúng ta đã đồng ý quỷ hôn rồi sao? Cô ta tới đây làm gì nữa? Triệu tiểu thư, cô làm gì vậy? Tiểu nữ tới để tạ tội thay phụ thân. Trong tang lễ của Yên Dương, ông ấy có đề cập tới chuyện quỷ hôn, thực sự là không đúng. Triệu đại nhân dù đã hơi quá đáng, nhưng ta cũng hiểu được. Tiểu thư không cần lo lắng. Còn về chuyện quỷ hôn, 2 ngày nữa lão thân sẽ cho người tới sắp xếp, không làm có tiểu thư đâu. Hôm nay con tới không phải đề cập đến việc quỷ hôn, mà là tới để thương nghị hôn sự sau này với Tam thiếu gia. Mạng phép hỏi, đây là ý của Triệu tiểu thư hay là ý của Triệu đại nhân? Đây là ý của con, nhưng phụ thân vẫn chưa đồng ý. Nhưng con đã quyết, đời này chỉ gả cho Tam thiếu gia. Con gái, nếu con gả vào Yên Dương Phủ, ta nhất định sẽ bảo Tiểu Nhi đối tốt với con. Triệu tiểu thư hành sự khác hẳn với lệnh tôn, thật sự khiến người ta khâm phục. Công chúa quá khen rồi, ta chỉ làm theo lòng mình thôi. Tiểu Nhi phải chịu tang. Nếu hai con muốn thành thân, ít nhất cũng phải đợi 3 năm. Mà tuổi thanh xuân của nữ nhi vốn rất ngắn. Để con phải đợi thêm 3 năm, đừng nói là 3 năm, cho dù là 30 năm, con cũng đồng ý. Tình cảm của Triệu tiểu thư dành cho Tam đệ đúng là nặng tình nặng nghĩa. Bái phục. Vậy hôm nay con không làm phiền Dương Phi và lão Thái Quân nữa. Con xin về phủ trước. Triệu tiểu thư đi thong thả.
đang ở trước cửa Yên Dương Phủ đó. Chàng đừng có như vậy. Chính vì ở trước cửa Yên Dương Phủ nên ta mới vậy. Nữ nhân của ta lại đi bàn chuyện hôn sự với tên Yên Tiêu Nhiên. Nàng có nghĩ tới cảm nhận của ta không? Chàng ghen rồi sao? Ghen với một kẻ sắp mất thì có gì hay ho đâu. Hơn nữa, ta làm bao nhiêu việc chẳng phải đều là vì chàng sao? Đợi tới khi ta chuyển dần ký của hắn sang cho chàng, hắn sẽ không còn giá trị để sống nữa. Tới lúc đó, ta sẽ xử hắn bất cứ lúc nào. Ai mà ngờ được, đệ nhất tài nữ kinh thành, học rộng hiểu nhiều, đoan trang tú lệ, lại có thể nảy sinh ra ý đồ xấu xa như vậy. Vậy chàng có thích không? Ta thích chứ. Ta thích nàng như vậy. Một trái tim dứt khoát và tàn nhẫn. Ta quá là thích luôn. Đúng là tre già măng mọc. Một người không ra gì như Triệu Vũ Thôn mà lại sinh được một cô con gái hiểu chuyện như thế này. Đợi nó gả vào Yên Dương Phủ, ta nhất định sẽ bảo Tiêu Nhi tốt với nó. Chuyện này để sau đi. Dẫu cho chúng có thành thân thì cũng phải đợi 3 năm sau. Trong thời gian này có biến cố gì chẳng ai biết trước được. Mẫu thân cũng thấy rồi đó. Nó một lòng một dạ với Tiêu Nhi. Sau khi hai đứa thành hôn, chắc chắn sẽ tâm đầu ý hợp. Chẳng may chốc sẽ giúp Yên Dương Phủ có người nối dõi. Công chúa, con thấy Triệu Thi Quyển thế nào? Về Triệu tiểu thư, những lời nói và hành động hôm nay đều có thể coi là tình thâm nghĩa trọng. Nếu cô ta thực sự thích Tam đệ như những gì đã nói, thì đúng là phúc của Tam đệ rồi. Công chúa không thích Triệu Thi Quyển. Không có gì là không thể nói. Trước mặt lão thân, công chúa cứ nói thẳng đi. Không phải là không thích, chỉ là con vừa xem tướng cho cô ta, phát hiện cô ta đã sớm có nhân duyên. Hôn sự cũng đã được định trước. Trong vòng 1 năm này, cô ta sẽ thành thân. Có phải công chúa nhìn nhầm rồi không? Điều gì trong 3 năm không thể thành hôn? Sao nó thành hôn trong 1 năm được? Nó thành hôn với ai chứ? Việc xem tướng chưa chắc đã chính xác. Thời gian sẽ chứng minh tất cả. Thiếu gia, những chuyện ngài bảo ta điều tra, ta đã điều tra rõ ràng rồi. Chuyện Dương gia và các vị thiếu gia hy sinh quả nhiên có điều mờ ám. Trước khi họ hy sinh, quân Vĩnh An đột nhiên bị cắt lương thảo. Khi Dương gia phát hiện điều bất thường, đã viết thư gửi cho triều đình xin chuyển lương thảo. Nhưng số lương thảo này đợi mãi mà không tới, nên Dương gia mới xử quân Đát Đát để cướp lương. Do thiếu hụt lương thảo, Dương gia biết rằng phải đánh nhanh thắng nhanh, nên đã liên lạc với mấy cánh quân gần đó, muốn cùng nhau vây quét quân Đát Đát. Nhưng lúc vây quét, những cánh quân đó lại chẳng có một ai xuất hiện. Vì vậy mới khiến Dương gia và các vị thiếu gia phải hy sinh trên chiến trường. Lương thảo không tới, viện binh không tới. Chuyện này quá mờ ám, không phải việc mà một người có thể làm được. E rằng đây là một âm mưu. Có kẻ muốn dồn Phụ Dương và Yên Dương Phủ vào đường cùng. Thiếu gia, vậy giờ chúng ta phải làm sao đây? Cứ âm thầm điều tra trước. Ta đi tìm Tô Tể Tướng, nhờ ông ấy giúp. Rõ. Đúng rồi thiếu gia. Chuyện ở đạo quán ta cũng điều tra rõ rồi. Đạo quán chưa từng phát lộ túi thơm có hoa văn như ngài miêu tả. Ta biết rồi. Ngươi lui xuống nghỉ ngơi đi. Rõ. Quả nhiên, người ở trấn Quan Lạc hôm đó chính là công chúa. Hôm nay xem tướng cho Triệu Thi Quyển đã tiêu tốn không ít đào pháp. Sợi chỉ đỏ dài ra, tuổi thọ của ta cũng còn không nhiều nữa. Ta phải tìm cách tiếp cận Yên Tiêu Nhiên. Theo thói quen thường ngày của hắn, giờ này
chắc đang ở thư phòng. Ta cứ lên giường hắn nằm trước, chờ lúc hắn quay về thì trực tiếp ôm chặt luôn. Công chúa, nửa đêm rồi cô tới phòng ta làm gì? Vẫn chưa tới giờ tí, chưa tính là nửa đêm. Thiếu gia, cuốn sách ngài cần, thuộc hạ đã tìm thấy rồi, giờ sẽ mang vào cho ngài. Sao đèn trong phòng lại tắt vậy? Thiếu gia, thuộc hạ sẽ thắp đèn cho ngài ngay. Không cần đâu. Cứ để đồ trên bàn, cũng không còn sớm nữa. Ngươi về phòng nghỉ đi. Bình thường thiếu gia luôn đọc sách tới giờ tí. Sao hôm nay lại ngủ sớm vậy? Rõ. Trấn Quan Lạc, đầu cầu tầm 3. Người ở quán trọ Duyệt Lai đó là công chúa phải không? Bị phát hiện rồi. Phải làm sao bây giờ? Đừng quản, chỉ cần ta không thừa nhận thì người đó tuyệt đối không phải là ta. Trấn Quan Lạc gì chứ? Ta chưa từng nghe qua. Nếu công chúa không nhớ ra, vậy để ta giúp cô nhớ lại. Ta chóng mặt quá. Ta sắp ngất rồi. Công chúa, công chúa, công chúa, công chúa. Xin công chúa tự trọng. Chẳng phải vừa nãy đệ hỏi ta tới đây làm gì sao? Bây giờ ta sẽ cho đệ biết. Cái này từ đâu ra vậy? Cái này Triệu tiểu thư đã tới miếu cầu bình an cho ta. Mẫu phi nói không được phụ tấm lòng cô ấy, nên ta mới để nó ở dưới gối. Lệnh bài này có vấn đề gì sao? Vấn đề lớn lắm đó. Chuyện này là sao? Nếu đã rơi vào tay ta thì đừng mong thoát được. Công chúa, cô không sao chứ? Hôm nay là ta lỗ nặng rồi. Làm sao để gỡ trốn lại đây? Gỡ vốn? Gỡ cái gì? Nếu đệ đã đoán ra được chuyện ở trấn Quan Lạc, vậy thì mau nằm xuống, không được cử động, ngoan ngoãn để ta hôn. Tiểu thư, người sao vậy? Lệnh bài hạ chú mà ta đưa cho Yên Tiêu Nghiên đã bị phá vỡ rồi. Ta đang bị phản vệ rồi. Vậy giờ phải làm sao đây? Mau đi mời vị thiếu gia tới đây ngay. Rõ. Trận pháp trên lệnh bài đó là do cao nhân thiết lập, vốn rất tinh chi. Tên Tiêu Yên Nhiên đó tìm đâu ra kẻ phá trận giỏi như vậy chứ? Không được. Kế hoạch của bọn ta không thể để hắn phá hoại được. Hắn phải mất mạng.
Lệnh bài đang bình thường, sao tự nhiên bị hủy được? Lệnh bài đã bị hủy, sao ta cướp được vận khí của Yên Tiêu Nhiên? Về nguyên nhân cụ thể, ta cũng không nắm rõ lắm. Đợi mai ta tới Yên Dương Phủ một chuyến. Một là để thăm dò tình hình, hai là tìm cơ hội hạ chú lên Yên Tiêu Nhiên. Hôm nay người ta bị thương rồi, nhị thiếu gia vừa tới là chỉ biết trách mắng ta, chẳng thương xót ta gì cả. Nàng nói gì vậy? Nếu ta không sót nàng thì sao phải lặn lội xa xôi vội vàng chạy tới đây chứ? Để ta hấp thụ hết vận khí của Yên Tiêu Nhiên, ta sẽ lấy nàng làm thê tử. Đợi ngày mai ta chuyển hết vận khí của Yên Tiêu Nhiên sang cho chàng, chúng ta sẽ sớm thành thân thôi. Được. Đêm qua ta ngủ tiếp đi trong phòng của Yên Tiêu Nhiên, vậy mà tỉnh lại thì là ở trong phòng ta. Chắc hẳn là hắn đã lén đưa ta về rồi. Sợi chỉ đỏ ngắn đi nhiều rồi. Xem ra đêm qua ta và hắn đã ngủ cùng nhau cả đêm. Ta không phiền công chúa nghỉ ngơi chứ. Không biết mẫu phi tìm con có việc gì. Sáng sớm nay phía Triệu Phủ đã gửi thiệp mời tới, nói là làm một buổi pháp hội ở Tướng Quốc Tự để cầu an cho Dương gia và các thiếu gia. Triệu tiểu thư có lời mời, đó là tấm lòng của nó. Chỉ là nó vẫn chưa thành thân với Tiêu Nhiên. Buổi pháp hội này để một mình nó làm thì không hợp cho lắm. Công chúa là dâu cả của Yên Dương Phủ. Ta muốn mời công chúa đi cùng. Không biết công chúa có đồng ý không? Dạ được, con sẽ đi cùng mẫu phi. Triệu Thi Quyển tâm địa bất chính. Đêm qua ta vừa quỷ lệnh bài mà cô ta đưa cho Yên Tiêu Nhiên. Hôm nay cô ta đã hẹn ta làm pháp hội. E là có âm mưu. Ta phải đi xem thử rốt cuộc cô ta muốn làm gì. Mẫu phi. Hôm nay Tiêu Nhiên rảnh rỗi, ta bảo nó đưa chúng ta qua đó. Dù nó đang trong thời gian để chưa thể thành thân, nhưng nó và Triệu tiểu thư vốn là phu thê sắp lấy, gặp nhau nhiều một chút cũng là điều tốt. Vẫn là mẫu phi suy nghĩ chu toàn. Hôm qua sau khi ta phá tấm lệnh bài đó, để cảm thấy thế nào? Cô nghĩ ta nên có cảm giác thế nào? Tấm lệnh bài đó vô cùng tà ác, ít nhiều ta cũng bị ảnh hưởng. Nếu có làm điều gì thất lễ, mong tam đệ lượng thứ. Không lượng thứ được. Ta thấy đệ có thể lượng thứ mà. Dù sao thì từ này sẽ không còn sát khí tích tụ trên người đệ nữa. Đệ cũng không gặp phải chuyện xui nữa. Theo lý mà nói, đệ còn phải cảm ơn ta đó. Phải. Ta phải cảm ơn công chúa tử tế rồi. Hôm nay con và Phương Trượng đã hẹn trước thời gian. Sau khi buổi lễ kết thúc, con sẽ đem những thỏi vàng giấy tự gấp quá cho Dương gia và các thiếu gia. Đêm qua tiểu thư vì gấp mấy thỏi vàng này mà cả đêm không ngủ đó. Nhiều lời. Đây vốn chỉ là những việc con nên làm.
Tiêu Nhi có được vị hôn thê như con, đúng là phúc phận của nó. Sớm đã nghe danh công chúa, từ nhỏ đã lớn lên ở đạo môn, lúc này lại tới chùa Phật, liệu có vấn đề gì không? Ta chỉ là được nuôi ở đạo quán, không phải là nữ đạo sĩ, nên không có xung đột gì. Nghe nói công chúa xem bói cực chuẩn, có thể xem giúp ta một quẻ không? Triệu tiểu thư tốt nhất là đừng xem ta bói thì hơn. Ta ấy mà, xem bói xấu lắm. Xem một người thì mất một người. Công chúa đang nói đùa sao? Ta không hề nói đùa. Nhìn tướng mạo của Triệu tiểu thư, hôm nay ắt mất mạng. Công chúa chớ có nói bậy. Đời cửa Phật thanh tịnh, Triệu tiểu thư có chuyện gì được? Huống hồ hôm nay còn có Tiêu Nhiên bảo vệ, không để nó xảy ra chuyện đâu. Dương phi bớt giận, công chúa chỉ đang nói đùa thôi mà. Nếu hôm nay ta xảy ra chuyện ngoài ý muốn, Quỳnh có bảo vệ ta không? Hôm nay Triệu tiểu thư tới làm pháp sự cho phụ dương ta. Nếu cô không làm chuyện trái lương tâm, ta tất nhiên sẽ bảo vệ cô. Sự Chiết Nguyệt là biến số duy nhất, xem ra muốn xử lý tên Yên Tiêu Nhiên, phải trừ khử Sư Chiết Nguyệt trước. Pháp sự hôm nay diễn ra rất thuận lợi, giờ chỉ cần lấy nước từ suối Giảng Sinh ở sau Tướng Quốc Tự để lau bài vị cho dương gia và các thiếu gia. Nhất định có thể giúp họ giảng sinh, hơn nữa còn có thể bảo vệ người nhà. Đi qua cánh rừng trúc này là tới suối Giảng Sinh rồi, chúng ta đi thôi. Đợi đã, bảo vệ ngọn nến trong tay cho tốt. Trụ trì nói ngọn nến này rất quan trọng. Nếu như bị tắt, sẽ gọi những thứ không sạch sẽ tới. Ừ. Tam thiếu gia cứu ta với. Trận đoạt hồn này là do cô bày ra. Ở đây không có người ngoài, cô không cần giải vờ nữa đâu. Cô còn có cả liệt quả phù để trừ ta. Là cô đã phá giải lệnh bài ta đưa cho Yên Tiêu Nhiên. Phải, cô có thể đoán ra được, chứng tỏ cô vẫn chưa quá ngu ngốc. Cô tặng lệnh bài có thể cướp đi vận khí của ta. Phụ thân cô lại làm loạn tang lễ phụ dương ta. Chuyện của phụ dương ta có liên quan gì tới cô không? Phải đó, dĩ nhiên là có liên quan tới ta rồi. Nếu không phải ta ra tay với ngươi, thì khi Yên Chương xuất chinh, sao lại mắc bệnh nặng chứ? Nếu ngươi không mắc bệnh nặng, mà xuất chinh cùng bọn họ, thì đã sớm mất mạng rồi. Nên ngươi cảm ơn ta mới phải. Nếu không, ngươi có thể sống tới bây giờ sao? Cô để hắn sống là để hút lấy vận khí của hắn, chuyển vận khí này cho kẻ khác. Đợi các người hút cạn vận khí của hắn thì sẽ xử lý hắn ngay. Không ngờ cô lại phát hiện ra. Nhưng mà không sao hết, hôm nay các người đều không thể sống. Cẩn thận. Hàm băng phù, sao cô lại có nhiều bùa như vậy? Tất nhiên đều là tự ta vẽ ra. Chỗ ta còn nhiều loại bùa khác nữa. Cô có muốn thử một chút không vậy? Cô đứng im. Sư Chiết Nguyệt, ta sẽ xử lý cô. Triệu tiểu thư, cô đừng nghĩ ta xấu xa như cô. Bình thường ta rất lương thiện. Tới con gà ta còn không dám làm, sao có thể hại người được chứ? Đợi đã, cô ta có thể biết Yên Dương đã... Bỏ đi.
Hôm nay Triệu Thi Quyển chắc chắn sẽ ra tay. Cô ta sẽ dùng mấy thủ đoạn nham hiểm để cầm lấy lá bùa này. Nếu gặp nguy hiểm thì dán lá bùa này lên người cô ta đi. Được. Đây là lôi phù sao? Đây không chỉ là lôi phù đâu, mà là ngũ lôi phù lợi hại nhất đó. Ta đưa đệ là để phòng thân vào lúc nguy hiểm nhất, và mà đệ lại dùng mất rồi. Đệ có biết bùa này bán đắt như thế nào ở đạo môn không? Giá ngàn vàng đó. Lúc cô đưa lá bùa cho ta, đâu có nói nó lợi hại vậy. Giờ ta đang chữa dòng ngươi để chưởng mạng, mà Triệu Thi Quyển lại tà ác như thế. Tất nhiên ta phải đưa loại lợi hại nhất để ngươi phòng thân rồi. Không ngờ ngươi lại lãng phí như vậy. Cô đang lẩm bẩm gì vậy? Ta nói là đệ rất đẹp trai. Đệ là nam nhân đẹp trai nhất ta từng thấy. Thôi xong, Triệu Thi Quyển chưa mất, trận pháp liền bị phá. Giờ ở đây có nhiều người mất như này, quan phụ tới thì không biết giải thích như nào. Muốn đi cũng không kịp nữa. Di đại nhân, Yên Tâm thiếu gia, Chiết Nguyệt công chúa, hai người sao lại ở đây? Đã xảy ra chuyện gì? Hôm nay bọn ta tới tướng quốc tự để làm pháp hội cho Yên Dương. Sau khi làm pháp hội xong thì tới suối Giảng Sinh lấy nước. Không ngờ trên đường đi đột nhiên có mấy tên thích khách xông tới. Tam đệ đánh nhau với bọn chúng. Trên trời bỗng giáng xuống mấy tia sét, khiến bọn họ sợ hãi chạy mất rồi. Đây là ai vậy? Đây là Triệu tiểu thư. Không hiểu sao mấy tia sét vừa rồi đều chỉ đánh vào người cô ta, khiến cô ta mất rồi. Mấy tên thích khách này là do Yên Tâm thiếu gia xử lý sao? Phải. Mong Di đại nhân điều tra rõ lai lịch của chúng. Rốt cuộc là ai muốn hại bọn ta? Vị đại nhân, ngài nói xem Triệu tiểu thư này có phải đã làm chuyện gì đại nghịch bất đạo nên mới bị trời phạt không? Bổn quan nghe nói ở đạo môn có một loại bùa chú rất lợi hại, có thể dẫn thiên lôi diệt tà ác. Công chúa biết xem tướng, có thể đoán được mệnh. Chắc cũng có loại bùa chú này. Ta có nghe qua, nhưng loại bùa này chỉ có những người đạo hạnh cực kỳ cao thâm mới vẽ được. Ta chưa bao giờ thấy, nhưng trong đạo môn thường nói, dù là thiên lôi tự nhiên hay thiên lôi được triệu hồi bằng bùa, đều chỉ đánh vào những kẻ tà ác. Cho nên ta mới thấy lạ. Ở đây có biết bao nhiêu người, tại sao tia sét đó chỉ đánh vào Triệu tiểu thư? Chuyện này có chút kỳ lạ. Bổn quan sẽ đi thỉnh giáo quốc sư. Quốc sư? Công chúa tới kinh thành chưa được bao lâu, nên có lẽ vẫn chưa biết quốc sư là người có đạo thuật cao thâm nhất triều ta. Chỉ cần nhìn một cái là có thể nhìn thấu mọi tà ác trên thế gian. Lại có người lợi hại tới vậy sao? Vậy thì bọn ta đành chờ tin tức từ Di đại nhân. Triệu tiểu thư là vị hôn thê của Tam thiếu gia. Cô ta mất rồi mà Tam thiếu gia chẳng thấy đau buồn gì. Ta và Triệu tiểu thư tuy có hôn ước, nhưng trước đó chỉ gặp nhau vài lần, không có tình cảm. Lúc này nếu ta cố tình khóc lóc giả tạo, vậy mới là kỳ lạ. Phương trượng đại sư, có gì bất thường không? Lạ thật. Đúng là lạ. Lạ sao? Lạ chỗ nào? Chỗ này bị người ta bố trí một trận pháp vô cùng lợi hại. Trước khi xử lý người ta, nó có thể hút sạch dẫn khí, khiến người đó tan thành mây khói. Lão nạp thật sự không ngờ tới lại có người bố trí trận pháp tà ác ở nơi Phật môn thanh tịnh như vậy. Trận pháp này là của đạo môn hay là của Phật môn? Do tà tu Phật môn tạo ra. Nếu lão nạp phát hiện kẻ bố trí trận pháp, nhất định sẽ trừng trị theo quốc pháp. Biểu muội, muội không sao chứ? Ai là biểu muội của ngươi? Cũng đúng, muội vẫn luôn ở đạo môn,
vừa mới về kinh thành, không nhận ra ta cũng đúng. Ta là nhị thiếu gia của Ninh Quốc công phủ, cũng là nhị biểu ca của muội Dân Dừ Dương. Ngươi họ Dân sao? Vậy ngươi và Dân Thái Phi có quan hệ gì? Bà ấy là cô mẫu của ta. Hóa ra ở kinh thành ta cũng có người thân. Thật là kỳ diệu. Tất nhiên rồi, biểu muội, tổ phụ tổ mẫu rất nhớ muội. Nếu muội có thời gian thì tới Ninh Quốc công phủ chơi nha. Được chứ, hôm khác ta sẽ tới. Được. Triệu tiểu thư vậy mà bị sét đánh mất rồi. Thê tử của Tiêu Nhi mất rồi. Trong tình cảnh hiện tại, còn có con nhà ai dám gả vào Yên Dương phủ nữa. Mẫu phi, thời gian qua sở dĩ con bị sát khí quấn thân, giận khí xấu đi, chính là vì lệnh bài của Triệu Thi Quyển tặng cho con có vấn đề. Hôm qua công chúa vừa mới quá giải lời nguyền. Hôm nay Triệu Thi Quyển đã hẹn chúng ta tới tướng quốc tự, mục đích là để trừ khử chúng ta. Sao cô ta có thể làm như vậy chứ? Biết người biết mặt không biết lòng mà. Loại người như Triệu Vũ Thôn sao có thể sinh ra một đứa con gái đoan chính được? Hôn sự của Tiêu Nhi con cũng không cần lo lắng, chỉ là duyên số chưa tới thôi. Hơn nữa, nó còn phải chịu tang 3 năm. Việc tìm thê tử không cần vội vàng. Dạ. Tiêu Nhi, lệnh bài đó không phải lúc nào cũng đặt dưới gối con sao? Công chúa, làm sao con biết được lệnh bài đó có vấn đề? Là chiều tối qua, công chúa thấy sát khí trên người con quá nặng, nên đã đoán được thứ dùng để hạ chú đó nhất định đang ở ngay bên cạnh con. Vì vậy cô ấy mới vào phòng con tìm kiếm, sau đó mới tìm thấy nó. Hôm qua sau khi công chúa phá lệnh bài đó, đã suy đoán Triệu Thi Quyển nhất định sẽ ra tay lần nữa. Lại lo mẫu phi không giấu được chuyện, nên đã quyết định thuận nước đẩy thuyền. Chuyến đi tới tướng quốc tự hôm nay, công chúa đã âm thầm chuẩn bị rất nhiều, nhờ đó mới xử lý được Triệu Thi Quyển. Quá ra là như vậy. Vẫn là công chúa suy nghĩ chu đáo. Tổ mẫu quá khen rồi. Là do ta có mắt như mù, đã định hôn sự cho Tiêu Nhi với Triệu gia, suýt nữa đã hại Tiêu Nhi rồi. Chuyện này không trách mẫu phi. Dù sao biết người biết mặt khó biết lòng. Triệu Thi Quyển lại cực kỳ giỏi ngụy trang, nên mới lừa được mẫu phi. Giờ nãy thực sự làm ta sợ quá đi. Phản ứng của Yên Tiêu Nhiên cũng nhanh thật, nhưng ta còn phải dựa vào hắn mà để dưỡng mạng. Sau này đi tìm hắn phải cẩn thận mới được. Tổ mẫu thật tinh ý. Chút xíu nữa bị phát hiện rồi. Nếu để tổ mẫu biết được 1 năm trước ta đã cùng công chúa làm chuyện phu thê, e là người sẽ phế cái chân của ta mất. Tam đệ, Di Ứng Hoàng nói quốc sư là người thế nào nhỉ? Đạo thuật thâm sâu, tính tình cổ quái, thâm sâu khó lường, vui buồn thất thường, là một người cực kỳ khó hầu hạ. Những đặc điểm này sao nghe có vẻ quen thế nhỉ? Vì Ứng Hoàng là người công chính nhất. Hắn đã nói muốn mời quốc sư tới điều tra vụ án ở tướng quốc tự thì sao mời bằng được. Công chúa đã có cách đối phó chưa? Binh tới tướng chặn, nước tới đất ngăn. Chúng ta đâu có hại Triệu Thi Quyển. Cô ta bị sét đánh mất mà. Ai điều tra thì cũng như vậy thôi. Công chúa nói cũng có lý. Có điều sau này mong công chúa đừng tùy tiện ra vào phòng ta nữa. Hôm nay ta có thể che giấu giúp công chúa, nhưng ngày sau thì chưa chắc đâu. Vậy nếu sau này ngày nào ta cũng tới phòng tam đệ, thì tam đệ sẽ làm gì? Là xử lý ta hay đi tìm tổ mẫu mách lẻo đây? Không biết xấu hổ. Đúng vậy. Ta chính là muốn dưỡng mạng nên không biết xấu hổ. Ta cứu mạng đệ, đệ lại đối xử với ta như thế, đúng là quá vô lương tâm, làm ta quá đau lòng rồi. Có giỏi thì đệ xử lý ta đi. Đừng tưởng là ta không dám. Tới đi nào. Đệ xử lý ta luôn đi. Nếu không xử lý ta thì ngày nào ta cũng tới phòng của đệ. Nhìn bề ngoài thì hung dữ vậy thôi, chứ thực chất là đang thẹn quá quá giận. Trông cũng khá đáng yêu đó. Cô nói cái gì? Triệu Thi Quyển mất rồi sao? Đúng vậy, nghe nói bị sét đánh cháy đen như than, ra đi vô cùng thảm. Ta còn tưởng cô ta là kẻ lợi hại, còn mong chờ cô ta xử được Yên Tiêu Nhiên và Sư Chiết Nguyệt. Không ngờ lại vô dụng như vậy. Thái Phi, giờ phải làm sao đây? Quản gì chứ? Dương Nhi đã hẹn Sư Chiết Nguyệt tới Ninh Quốc công phủ.
truyền tin cho quốc công phủ, bảo họ tiếp đón cho chu đáo sư Chiết Nguyệt. Sau đó lại truyền tin cho Triệu Vũ Thôn, con gái ông ta không còn nữa, nhưng không thể ra đi vô ích. Có nên quốc công phủ chống lưng cho ông ta, kiểu gì cũng phải tới Yên Dương phủ đòi một lời giải thích. Dạ. Công chúa dừng bước. Tổ mẫu nói là từ sau khi công chúa vào kinh, trên dưới Ninh Quốc công phủ luôn không có bất kỳ biểu hiện gì. Trước đây khi công chúa còn ở đạo quán, họ cũng chưa từng tới thăm hỏi. Toàn bộ phủ của bọn họ đều là loại bạc tình bạc nghĩa. Tổ mẫu lo lắng cô đi một mình sẽ gặp nguy hiểm, nên bảo ta đi cùng cô. Vẫn là tổ mẫu cân nhắc thấu đáo. Vậy hôm nay làm phiền tam đệ rồi. Thi Quyển, con ra đi thảm quá. Hôm nay phụ thân sẽ khiến hung thủ nợ máu trả máu. Suối quậy. Không phải do ngươi, Thi Quyển cũng không ra đi. Là ngươi đã hại con gái ta. Cứu mạng! Yên Dương phủ hại con gái ta, ta tới đòi công đạo mà họ lại muốn xử ta. Bổn cung là con gái của tiên đế, là công chúa đương triều danh giá. Ông chẳng qua chỉ là một quan ngũ phẩm, gặp được bổn công chúa, không những không hành lễ mà còn dám chỉ tay vào mặt bổn cung. Tội mạo phạm công chúa, để xử phạt thế nào đây? Theo luật pháp triều đình, thu gia sản trước, rồi lưu đày 3.000 dặm. Các người ý quyền cậy thế, coi thường mạng người, đúng là tội ác tày trời. Hôm nay dù phải hy sinh cái mạng này, ta cũng phải đòi lại công đạo cho con gái. Đòi lại công đạo, thật là nực cười. Triệu Thi Quyển không những bị sét đánh mà còn bị cháy đen như than. Điều đó chứng tỏ cô ta làm quá nhiều việc ác, tới mức ông trời cũng phải ra tay. Vụ án của Triệu Thi Quyển do Di đại nhân của đại lý tự điều tra. Di đại nhân luôn chính trực công minh, tuyệt đối không bao che. Nếu ngài ấy tra ra Yên Dương phủ đã hại Triệu Thi Quyển, thì Yên Dương phủ chấp nhận hình phạt. Nhưng giờ vụ án vẫn chưa kết thúc, Triệu đại nhân đã tới Dương phủ làm loạn. Đây là coi thường luật pháp, mạo phạm công chúa. Yên Dương phủ tuy không uy quyền như trước, nhưng vẫn là Dương phủ, tuyệt đối không để tiểu nhân làm loạn. Yên Dương đầu hàng địch không thành, lại bị kẻ thù xử lý, hại 5 vạn quân Vĩnh An mất mạng. Tam thiếu gia của Yên phủ hại con gái ta, còn ý thế hiếp người, đúng là thượng bất chính hạ tắc loạn. Cả Yên phủ đều tàn bạo xấu xa, không xứng làm người. Dù khống ta, ta có thể nhịn, nhưng ta tuyệt đối không cho phép ông phỉ báng phụ dương ta. Bao nhiêu năm qua, phụ dương ta trấn giữ biên cương, ngăn chặn ngoại bang xâm lược bờ cõi nước ta, bảo vệ muôn dân thiên hạ, cùng 5 vạn quân Vĩnh An hy sinh nơi sa trường. Tới lúc ra đi vẫn bảo vệ tổ quốc. Ta khinh, đó chỉ là lời nói từ một phía của ngươi. Nếu Yên Dương không phản quốc, sao lại bị hoàng thượng hỏi tội? Sao tới giờ ngươi vẫn chưa được kế vị tước hiệu? Di đại nhân, Dân Thái Phi vô cùng mến con gái ta, đã nhận làm con nuôi. Nó mất, Dân Thái Phi vô cùng đau buồn. Xin Di đại nhân nhất định phải điều tra rõ vụ án của nó. Được. Di đại nhân tới đúng lúc lắm. Ngài nói cho mọi người biết Yên Dương phủ có tội hay không. Vụ án Yên Dương bại trận, bổn quan vẫn đang điều tra, hiện tại vẫn chưa kết thúc. Nhưng vụ án Triệu Thi Quyển qua đời, bổn quan đã kết án xong. Sau khi đại lý tự kiểm tra kỹ lưỡng, trên người Triệu Thi Quyển hoàn toàn không có bất kỳ vết thương nào do hung khí gây ra. Cô ta ra đi là ngoài ý muốn. Cô ta bị sét đánh nên mới mất mạng. Di đại nhân, ngài có điều tra kỹ không vậy? Con gái ta rõ ràng bị Yên Tiêu Nhiên và sư Chiết Nguyệt hại tới mất mạng. Hôm qua Triệu Vũ Thôn đã hối lộ bổn quan, muốn bổn quan bóp méo sự thật, đổ lỗi vụ án Triệu Thi Quyển qua đời lên đầu của Yên Tiêu Nhiên. Bổn quan không muốn bị kẻ xấu quấy rầy, ảnh hưởng điều tra, nên giả vờ nhận lấy số bạc đó.
để đuổi Triệu Vũ Thôn đi. Tội hối lộ của Triệu Vũ Thôn đã rõ. Người đâu? Bắt lấy Triệu Vũ Thôn, giải vào kinh Triệu Phủ. Ngươi, đi. Ngươi đúng là kẻ bội tính bội nghĩa. Đi. Ngươi không được yên đâu. Công chúa đúng là đoán như thần. Tại hạ hổ thẹn vì không bằng. Di đại nhân, vụ án của Triệu Thi Quyển, ngài hỏi ý kiến của quốc sư chứ? Bổn quan nhất định không làm trái luật. Ta thỉnh giáo quốc sư rồi. Triệu Thi Quyển là do tu luyện tà công nên mới bị trời phạt. Vị quốc sư này có chút kỳ lạ. Di đại nhân, vị hôn thê của ngài tìm tới quỷ hôn là do duyên số chưa tới. Nhưng với tài qua và năng lực của ngài, tin chắc 3 năm sau sẽ lấy được thê tử như ý. Sao Di đại nhân lại tới đây? Hơn nữa, chuyện vị hôn thê của hắn là sao? Di đại nhân, chúng ta đánh cược một ván đi. Nếu như chiều nay vị hôn thê của ngài tới tìm quỷ hôn, thì ngài hãy cho người đó tới Yên Chiêu Phủ gánh vác trong 3 ngày và xử lý công bằng vụ án của Triệu Thi Quyển. Nếu cô ấy không tới, thì lúc hai người đại hôn, ta sẽ tặng 1.000 lượng bạc làm quà chúc mừng. Vị hôn thê đối với ta tình sâu nghĩa nặng, tuyệt đối sẽ không hủy hôn. Công chúa, người thua chắc rồi. Thiên cơ bất khả lộ. Nếu Tam Đệ muốn biết, lát nữa lên xe ngựa hôn ta một cái, ta sẽ nói cho biết. Vô liêm sĩ. Vậy để ta hôn Đệ một cái cũng được, thế nào? Không được. Hôm nay sư Chiết Nguyệt thật sự sẽ tới sao? Đúng vậy, phụ thân, cô ta từ nhỏ lớn lên trong đạo quán, không có ai yêu thương, rất khao khát tình thân. Con chỉ cần gọi một tiếng, cô ta sẽ hối hả chạy tới thôi. Tốt lắm. Mọi thứ chuẩn bị xong hết chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Chỉ cần cô ta đặt chân vào Ninh Quốc công phủ, con sẽ khiến cô ta không thể quay về. Công chúa lừa ta vào xe ngựa, rốt cuộc muốn làm gì? Dù tổ mẫu đã đưa hưu thư cho cô rồi, nhưng trong mắt người ngoài, cô vẫn là thê tử của đại ca ta. Cô và ta ngồi chung xe thế này không hợp lý. Chuyện trái luân thường đạo lý giữa ta và Đệ 1 năm trước đã làm rồi, ngại gì làm thêm một vài lần nữa. Eo của hắn săn chắc mạnh mẽ, không chỉ chạm vào rất thích mà hiệu quả cũng rất tốt. Nhất là bộ dạng ngượng ngùng, đỏ mặt như tiểu thi tử thế này, đúng là làm người ta muốn bắt nạt quá. Tiếc là tính tình hắn cứng rắn, cứ luôn tỏ thái độ với ta. Buông ra. Ta không buông. Nếu Đệ dám động thủ, ta sẽ hét lên đó. Nhìn bộ dạng hung dữ của Đệ xem, thật ra ta có chuyện muốn nói với Đệ. Có chuyện gì? Nói đi. Sở dĩ ta đồng ý với Dân Dược Dương sẽ tới Ninh Quốc công phủ là gì? Ta ngửi thấy trên người hắn có hơi thở của Đệ. Ý cô là sao? Triệu Thi Quyển dùng chú thuật xấu xa như vậy để trộm đi dẫn khí của Đệ. Nhưng mà dẫn khí lại không nằm trên người cô ta, mà lại ở trên người của Dân Dược. Điều đó nghĩa là kẻ thực sự trộm dẫn khí của Đệ là Dân Dược Dương. Cô chắc chứ? Vô cùng chắc chắn. Đệ có thể nghi ngờ nhân phẩm của ta, nhưng không thể nghi ngờ đạo thuật của ta. Tên Dân Dược Dương đã trộm nhiều dẫn khí từ trên người Đệ. Chúng ta phải mong nghĩ cách lấy lại. Nếu không, Đệ vẫn gặp xui xẻo thôi. Giờ nam tử duy nhất của Yên Chiêu Phủ chính là Đệ rồi. Nếu Đệ gặp xui xẻo, thì Yên Chiêu Phủ cũng xui xẻo theo đó. Ta sẽ phối hợp hành động cùng cô. Nhưng cô có thể đừng có ôm eo của ta nữa được không? Không được. Khi công chúa được 2 tuổi đã bị gửi vào đạo quán, ta vô cùng nhớ công chúa. Hôm nay khó khăn lắm mới gặp được. Người làm cửu cửu như ta thật sự vô cùng vui mừng. Vậy sao? Nếu cửu cửu đã nhớ ta như vậy, thế sao không tới đạo quán thăm ta? Cho dù không được
thì gửi chút đồ tới cũng tốt mà. Không phải cô cửu không muốn đi thăm con, mà thực sự là có nỗi khổ tâm bất khả kháng. Khổ tâm gì chứ? Tam đệ, Công chúa, công chúa, người không sao chứ? đệ đang quan tâm ta à? Ta phụng mệnh tổ mẫu tới bảo vệ cô, là việc ta nên làm thôi. Cô đừng nghĩ nhiều. Thế sao? Vậy nếu ta cứ thích nghĩ nhiều thì làm sao? Vậy ta xử lý cô luôn. Đệ cứ thế này thì không lấy được thê tử đâu. Cái gì đây? Cái này quá kích thích rồi đó. Chúng ta đang ở trong hố dạng người à? Trong mật thất của Ninh Quốc công phủ, sao lại có nhiều hài cốt vậy? Mấy bộ xương khô này không phải đặt tùy ý đâu, mà là được sắp xếp theo ngũ hành. Đây là một trận pháp hiến tế. Hiến tế gì chứ? Khi ta vừa tới Ninh Quốc phủ công, đã phát hiện bên trong có tử khí. Lúc đầu ta cứ ngỡ do trận thế của Ninh Quốc công phủ quá thịnh nên mới có tử khí hội tụ. Giờ xem ra, tử khí tích tụ lại là do bọn họ đã làm nhiều chuyện xấu. Ta nghi ngờ Quốc công phủ đang có âm mưu lớn. Ta tra án phụ dương bại trận, mọi manh mối đều chỉ về Ninh Quốc công phủ. Phụ dương và 5 vạn quân Vĩnh An rất có thể là bị bọn họ hại. Dân Thái Phi là người của Ninh Quốc công phủ, lại còn bắt ta thay thế Tam công chúa, gả vào Yên Dương phủ. Còn Triệu Thi Quyển là vì dân Dược Dương và đánh cắp dẫn khí của đệ. Chuyện của Yên Dương còn liên quan tới Ninh Quốc công phủ. Được lắm. Ninh Quốc công phủ toàn lũ xấu xa, chỉ biết bắt nạt người của Yên Dương phủ, đúng là cặn bã. Xử lý bọn chúng cho ta. Đợi đã. Đằng nào bọn ta cũng mất mạng, cũng phải cho bọn ta biết tại sao lại muốn xử bọn ta chứ. Ta là biểu muội của ngươi, tuy không mấy thân thiết, nhưng dù sao cũng là người thân mà. Ta lại không đắc tội gì với ngươi, sao ngươi lại muốn hại ta? Chuyện này không trách bọn ta. Muốn trách thì trách số cô không tốt. Cô là thiên sát cô tinh. Nếu cô không biến mất thì tất cả bọn ta sẽ không được yên. Rốt cuộc là kẻ thất đức nào đã phán cho ta mệnh thiên sát cô tinh này chứ? Cô không cần biết những thứ này. Cô chỉ cần biết là tối nay cô sẽ mất mạng. Được rồi, cứ cho là ta cản trở các ngươi. Vậy Tam đệ thì sao? Hai người không thù không quán, sao lại muốn hạ thủ với đệ ấy chứ? Hắn mới là kẻ đáng phải biến mất nhất. Yên Tiêu Nhiên, Yên Dương phủ từ xưa tới nay đều học võ. Đầu óc ngươi có vấn đề mới đi học văn. Học văn thì thôi đi, ngươi còn đứng đầu kỳ thi hương. Tới lúc thi hội, ngươi còn đổ đầu bảng, khiến những kẻ học văn từ nhỏ như bọn ta bị ngươi làm cho lu mờ. Quả vô lý mà. Chỉ trách các ngươi quá ngu ngốc thôi. Ngươi Thì ra ngươi ghen tị với Yên Tiêu Nhiên, cho nên mới bảo Triệu Thi Quyển hạ chú lên Tam đệ để đánh cắp dẫn khí, đẩy đệ ấy vào đường cùng. hắn phải cảm ơn ta. Vì hắn còn chút giá trị sử dụng nên ta mới đẩy hắn mắc bệnh nặng trước khi xuất chinh, làm hắn không thể xuất binh. Nếu không thì hắn đã mất lâu rồi. Ta chỉ là tận dụng triệt để thôi. Có điều mạng của ngươi cũng lớn thật, tới giờ mà vẫn còn sống.
Ngay cả phù chú của Triệu Thi Quyển cũng bị ngươi phá được. Nhưng chuyện đã tới nước này thì ngươi cũng mất mạng thôi. Chỉ cần ngươi không còn nữa, ta mới có được vận khí trên người ngươi. Cô không biết vận khí trên người hắn mạnh tới mức nào đâu. Nếu ta có được tất cả vận khí trên người hắn, thiên hạ này sẽ thuộc về ta. Trước khi Yên Dương xuất chinh, người đã biết họ chắc chắn mất mạng. Cho nên, chuyện Yên Dương xuất chinh ngay từ đầu đã là một âm mưu. Ta lười nói với cô. Người đâu? Xử lý bọn chúng cho ta. Cô đã làm gì bọn ta? Ngu ngốc, chẳng lẽ không nhận ra sao? Ta đã hạ độc các ngươi rồi. Cô là đồ thâm độc. Chưa bằng ngươi đâu. Nói là người thân, nhưng hơn 10 năm nay bỏ mặt không quan tâm tới ta thì thôi đi. Còn mời ta tới phủ làm khách, thật chất là muốn xử ta. Các người đúng là tán tận lương tâm. Đánh đâu cũng được, đừng đánh vào mặt. Phụ thân, mau cứu con. Chân con gãy rồi. Xử bọn chúng, lên. Đuổi theo, đừng để bọn chúng thoát. Tuân lệnh. Phụ thân, chân con đau quá, mau cứu con với. Đồ vô dụng. Công chúa lấy đâu ra độc vậy? Ta đã nói với đệ rồi mà. Ta có 9 vị sư phụ. Lục sư phụ của ta là người giỏi dùng độc nhất. Y thuật của người vô cùng cao minh. Lần này người vào kinh, ta thấy có thể sẽ gặp nguy hiểm, nên ta đã đưa một đống dược liệu. Có thuốc bổ, thuốc trị thương, thuốc giải độc và cả đủ loại độc khác nữa. Các sư phụ của công chúa đúng là tài năng vẹn toàn. Ta cũng thấy vậy. Chắc cũng gần xong rồi. Thì vệ sắp tới rồi. Mau đi thôi. Ngẩn người ra làm gì, đi thôi. Được. Cô như vậy sao ta đi được? Đinh Quốc công phụ đúng là xấu xa mà. Tài sản tích góp được chắc đều là tiền bẩn. Ta sẽ thay mặt ông trời tịch thu toàn bộ chỗ này. Nhiều thế này làm sao đưa đi hết được? Để ta biểu diễn pháp thuật cho đệ xem. Sao cô làm được? Nếu tam đệ để ta hôn một cái, ta sẽ nói cho đệ biết. Hắn chủ động hôn ta rồi. Đây đúng là chuyện hiếm có mà. Sau này cô tốt nhất không nên trêu chọc ta. Nếu không, người thiệt thòi sẽ là cô đó. Chịu thiệt sao? Ta có thể chịu thiệt gì chứ? Trừ phi để làm lại cho ta xem lần nữa. Chưa từng thấy nữ tử nào to gan như cô. Con người sống trên đời chính là để trải nghiệm. Nếu như gặp người hay gặp chuyện đều giống hệt nhau thì còn gì thú vị nữa. Tam đệ nên cảm ơn ta mới đúng, vì đã cho đệ thấy được nhiều kiểu nữ nhân khác nhau, giúp đệ mở mang tầm mắt. Đệ giận rồi à? Ta còn không để tâm, đệ để tâm làm gì? Công chúa hãy nhớ kỹ thân phận của chúng ta. Cô và đại ca vẫn là phu thê trên danh nghĩa. Vậy sao vừa rồi đệ lại hôn ta? Được rồi, chuyện này chúng ta sẽ thảo luận kỹ sau. Bây giờ việc cần làm nhất
là vét sạch đồ ở đây đã. Thì giờ tới rồi, chúng ta mau đi thôi. Đứng lại, bắt lấy chúng. Bái kiến Ninh Quốc Công. Hạ quan thấy quý phủ khói đen nghi ngút nên đặc biệt cho người tới dập lửa. Tam thiếu gia và công chúa cũng ở Ninh Công Quốc phủ à? Trùng hợp quá. Di đại nhân, trùng hợp thật. Đa tạ Di đại nhân. Chỉ là do hạ nhân trong phủ vô ý làm đổ chân nến, không có gì nghiêm trọng. Di đại nhân có lòng rồi. Phận sự của ta thôi. Quốc công gia khách sáo rồi. Quả hoạn là ngoài ý muốn, nhưng trong phủ lại bị mất đồ. Ta nghi ngờ Yên Tam thiếu gia vào phủ trộm đồ. Mong Di đại nhân điều tra rõ ràng. Nói phải có bằng chứng. Tam đệ ta chỉ cùng ta tới quốc công phủ một chuyến, và mà bị quốc công phủ du quan như thế. Hôm nay nếu ông không tìm thấy tàn vật thì phải xin lỗi đệ ấy. Được. Rõ. Đại nhân, số bạc dụng này không có dấu ấn. Yên Dương phủ dù có nghèo thì chút bạc dụng này vẫn có thể lấy ra được. Ông xin lỗi đi. Xin lỗi. Công chúa đúng là bận rộn. Chỉ trong một buổi sáng đã tống giam Triệu Vũ Thôn, sau đó phóng hỏa Ninh Quốc công phủ. Vậy mà Ninh Quốc công vẫn chưa gây khó dễ cho công chúa. Tại hạ khâm phục. Người đẹp thì vận may tự khắc tới thôi. Đợi đã, Di đại nhân. Về vụ án Yên Chương tử trận, ta có manh mối mới. Mời công chúa đi cùng bổn quan tới đại lý tự một chuyến. Được. Công chúa có manh mối gì mới? Ta và tam đệ tới Ninh Quốc công phủ, phát hiện ở Ninh Quốc công phủ có một mật thất dưới lòng đất. Bên trong có một trận pháp tế lễ được làm từ 5.000 thi thể. Dùng nó để đổi chân khí cho Ninh Quốc công phủ. Nhưng giờ trận pháp này đã mất hiệu lực. Nếu muốn duy trì hiệu quả tương tự thì cần dùng số lượng thi thể gấp 10 lần để lập trận pháp. Quân Vịnh An vừa kéo có 5 vạn người. Trận chiến đó không một ai sống sót. Ta cảm thấy chuyện này không đơn thuần là trùng hợp, mà là có người cố ý mưu hại. Chuyện này là thật sao? Nếu Di đại nhân không tin, có thể cho người tới quốc công phủ kiểm tra. Lối vào mật thất nằm ngay cạnh hòn nông mộ. Chuyện này bổn quan sẽ tự xác minh. Nếu đúng là sự thật, nhất định sẽ bắt chúng đền tội. Đa tạ Di đại nhân. Chuyện ở kho của Ninh Quốc công phủ là sao vậy? Người tu đạo khi luyện tới cảnh giới nhất định sẽ sở hữu không gian của riêng mình. Ta là thiên tài ngàn năm có một của đạo môn, tất nhiên là có không gian riêng rồi. Nhìn cái bộ dạng chưa từng thấy sự đời của đệ kia. Đệ gọi ta một tiếng tẩu tẩu, ta sẽ dạy đệ. Những chuyện mà công chúa đã làm với ta là chuyện mà tẩu tẩu nên làm với tiểu thúc sao? Đúng vậy. Tối nay ta còn tới tìm đệ đó. Không biết xấu hổ. Ninh Quốc công phủ là nhà ngoại của công chúa. Nếu Ninh Quốc công bị hỏi tội, công chúa không sợ bị trừng phạt sao? Dù gì ta cũng là con gái duy nhất của tiên đế. Để coi như ta đang minh quan cho người đã mất. Vậy đại nghĩa diệt thân đi. Công chúa đúng là rộng lượng thật. Ta cũng thấy ta rất rộng lượng. Hôm nay ta vừa có được một món hời tam đệ
Có món gì muốn mua không? Ta sẽ mua hết cho đệ. Ta không cần. Tam đệ, lần đầu tiên được nữ tử tặng quà, vui không? Vui. Ta rất vui. Ngươi thấy Ninh Quốc Công là người như thế nào? Ngài ấy là đại công thần của triều ta, đức cao vọng trọng, hòa nhã với mọi người, là một người vô cùng tốt. Ông ta từng lập được chiến công nào? Thật kỳ lạ, Hạ quan không nhớ ra nổi. Người đời đều nghĩ Ninh Quốc Công là đại công thần của triều ta, nên hết lòng kính trọng. Nhưng khi nghĩ kỹ lại nhận ra làm sao cũng không thể nhớ ra ông ta có những công trạng gì. Bổn quan đã lật sử sách tra cứu kỹ lưỡng, phát hiện tuy có công trạng nhưng đều là những chiến công nhỏ nhặt không đáng kể, chưa nói tới chuyện kém xa Tô Tướng và Yên Dương, thậm chí còn không bằng cả Trung Dũng Hầu. Nếu đã như vậy, sao chúng ta lại có nhận thức như thế này? Đúng vậy. Sao chúng ta lại có nhận thức đó? Chẳng lẽ đúng như Chiết Nguyệt công chúa đã nói, là bọn họ đã bày ra tà trận, đoạt lấy vận khí cực mạnh, thay đổi ký ức của mọi người trong kinh? Ngươi lập tức cho người có võ công cao cường tối nay lẻn vào Quốc công phủ tìm chứng cứ. Rõ. Đây là cái chuẩn bị mà ngươi đã nói sao? Ngươi có muốn nhìn xem bản thân giờ như nào không? Hôm nay không chỉ làm lộ trận pháp trong phủ, ngay cả vàng bạc châu báu trong kho cũng mất sạch rồi. Ta sống tới từng này tuổi, chưa bao giờ chịu thiệt lớn như vậy. Phụ thân, con đã truyền tin cho cô, bảo cô xử lý sư Chiết Nguyệt. Ngoài ra còn cho người đi mời Tử Dương chân nhân. Tử Dương chân nhân là sư phụ của Triệu Thi Quyển. Giờ Triệu Thi Quyển không còn nữa, ông ta sẽ thay Triệu Thi Quyển báo thù sư Chiết Nguyệt. Giờ ông ta đang trên đường tới đây rồi. Đợi ông ta tới, sư Chiết Nguyệt sẽ mất mạng. Trời đã tối thế này rồi, sao vẫn chưa về nữa? Tổ mẫu đừng lo lắng, công chúa và Tam ca sẽ không có sao đâu. Tổ mẫu xem kìa, công chúa và Tam ca về rồi. Hai người mà không về sớm thì tổ mẫu sẽ tới Ninh Quốc công phủ tìm hai người đó. Tổ mẫu, bọn con trở về bình an rồi. Công chúa bình an trở về là tốt rồi. Bọn con không chỉ bình an trở về mà còn nhân tiện dọn sạch kho của Ninh Quốc công phủ. Công chúa thật lợi hại. Đây là... Chỗ này đều là do con dùng thuật không gian lấy từ Ninh Quốc công phủ về đó. Đều là tài sản bất chính. Còn phải nhờ tổ mẫu đem đống bạc châu báu này đổi thành tiền mặt, rồi gửi cho gia đình của 5 vạn quân Vĩnh An. Tổ mẫu, Phụ Dương và quân Vĩnh An rất có thể đã mất mạng dưới âm mưu của Ninh Quốc công. Đây là tiền mà Ninh Quốc công có được từ việc cắt xén quân lương, đem chúng phân phát cho gia đình của quân Vĩnh An, cũng là để an ủi linh hồn của họ. Được, ta cho người đi sắp xếp ngay. Mặc y phục tử tế vào. Hôm nay có chuyện gì đặc biệt sao? Sợi chỉ đỏ lại ngắn đi nhiều thế này. Hình như có việc Yên Tiêu Nhiên chủ động hôn ta là khá đặc. Chẳng lẽ khi hắn chủ động hôn, hiệu quả tăng tuổi thọ sẽ tốt hơn sao? Mặc xong chưa? Tam đệ, chúng ta cần nói chuyện. Ta và công chúa không có gì để bàn cả. Mong công chúa sau khi mặc y phục chỉnh tề thì rời khỏi phòng ta. Sau này cũng đừng tới nữa.
Lui ra. Không thích. Có giỏi thì đệ cứ gọi người tới để họ biết chuyện gian díu của chúng ta Ta đi. và công chúa có gian díu khi nào chứ? 1 năm trước từng có một lần. Hôm nay ở Ninh Quốc công phủ, đệ đã chủ động hôn ta một cái cũng được tính là một lần. Đêm nay, nếu đệ bằng lòng ngồi xuống bàn bạc với ta thì mọi chuyện đều sẽ dễ nói. Còn nếu không chịu, thì ta chỉ còn cách đi tìm tổ mẫu để người đứng ra làm chủ thôi. Cô điên à? Phải, ta đúng là điên rồi. Ta muốn giữ mạng, ta phát điên rồi. Muốn nói gì thì ngồi xuống nói tử tế. Cô như vậy làm sao nói chuyện được? Dù ta có ngồi ở đó, kiểu gì cũng bị đệ ném ra ngoài. Ta thấy chúng ta ngồi như này bàn bạc cũng tốt. Cứ như này đi. Vậy cô nói đi. Rốt cuộc cũng muốn làm gì? Lần trước để đệ đoán được, tuổi thọ của ta có liên quan tới sợi chỉ đỏ trên tay. Vậy đệ thử đoán tiếp xem yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến độ dài ngắn của sợi chỉ đỏ trên tay ta. Độ dài của sợi chỉ đỏ này không lẽ có liên quan tới ta? Đệ đúng là thông minh, vừa nhắc đã hiểu Nói ngay. chuyện thì cứ nói đi. Đừng động tay động chân chứ. Ta có động tay động chân đâu, ta động cái miệng mà. Đệ nhìn kỹ lại, xem sợi chỉ đỏ này đi. Nó ngắn hơn trước rồi. Với lại tốc độ ngắn nhanh hơn. Sợi chỉ đỏ này không lẽ cứ gần gũi với ta là sẽ ngắn đi? Nói chuyện với người thông minh đúng là thích. Cho nên, không phải ta cố tình lợi dụng đệ đâu. Bà vì muốn giữ mạng nên ta mới làm thế với đệ đó. Vậy tóm lại, công chúa muốn điều gì? Trước khi trả lời câu hỏi này, ta cũng có một câu muốn hỏi đệ. Dạo gần đây, biểu hiện của ta ở Yên Dương Phủ thế nào? Nếu không có công chúa, e là Yên Dương Phủ đã không còn. E rằng cả ta cũng bị Triệu Thi Quyển hại rồi. Thời gian qua, cô đối với tổ mẫu và mẫu phi cũng hết lòng chăm sóc. Công chúa chính là đại ân nhân của Yên Dương Phủ. Nếu đã như thế, ta lấy ơn cầu báo được không? Được. Vậy thì ta muốn mỗi tối đều phải ngủ cùng ta. Hơn nữa, trước khi ngủ phải hôn ta một cái. Để thấy sao? Ta còn lựa chọn nào khác không? Ta chẳng thiếu gì cả, chỉ thiếu mạng thôi. Nếu đệ không đồng ý, có lẽ ta sẽ chết mất đó. Chẳng lẽ đệ muốn trơ mắt nhìn ân nhân cứu mạng của Yên Dương Phủ ra đi sao? Nhưng mà cô là tẩu tẩu trên danh nghĩa của ta. Đệ cũng nói là trên danh nghĩa thôi mà. Hơn nữa, tổ mẫu đã đưa thư quà ly cho ta rồi. Về bản chất mà nói, ta không phải là tẩu tẩu của đệ. Hay là khi ta ngủ cùng đệ, ta mang thân phận trưởng tẩu, thì đệ mới thấy kích thích hơn. Không có. Không có thì thôi. Đệ hét to như vậy để gọi người ta tới bắt quả tang chúng ta gian díu à? Công chúa là vì muốn sống tiếp nên mới nghĩ cách trêu ghẹo ta. Ta cảm kích công chúa, có ơn với Yên Dương Phủ nên mới đồng ý phối hợp với công chúa. Chỉ là trước đó ta có một câu muốn hỏi cô. Đệ hỏi đi. Từ 1 năm trước, công chúa đã có quan hệ phu thê với ta. Hiện giờ lại đeo bám ta như vậy. Công chúa có nghĩ sau này sẽ thế nào chứ? Mạng của ta định sẵn là yếu mệnh, không thể sống qua 18 tuổi. Sống được ngày nào hay ngày ấy. Ta chưa từng nghĩ xa vậy. Nếu ta có thể kéo dài mạng sống cho cô, đảm bảo cô có thể sống thọ ngang với ta, vậy công chúa định làm sao? Ta chưa từng nghĩ tới chuyện này. Vậy công chúa hãy suy nghĩ kỹ đi. Chuyện này không cần nghĩ. Ngược lại, ta có một câu muốn hỏi đệ. Nếu ta có thể sống thọ bằng đệ,
để có bằng lòng lấy ta không? Nam nhân của Yên Dương Phủ luôn là người biết sống trách nhiệm. Ta đã có quan hệ phu thê với công chúa. Theo quy củ của Yên Dương Phủ thì ta nên lấy công chúa. Chỉ là giờ thân phận của cô và ta có chút khó xử. Hôn sự của chúng ta cần có sự đồng ý của tổ mẫu và mẫu phi. Hơn nữa giờ Yên Dương Phủ đang gặp khó khăn. Chuyện của phụ dương vẫn chưa làm rõ. Ta còn phải chịu tang 3 năm. Nếu công chúa bằng lòng, xin ở lại Yên Dương Phủ thêm 3 năm. 3 năm sau, ta sẽ báo với tổ mẫu và mẫu phi, đến rước công chúa. Để thực sự muốn lấy ta sao? Đúng vậy. Dù để giúp ta kéo dài được mạng sống, thì ta cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Với lại thể chất của ta chắc cũng không thể sinh con được. Để lại là hậu duệ của Yên Dương Phủ. Nếu như lấy ta, Yên Dương Phủ em sẽ tuyệt khẩu đó. Hơn nữa, dù ta có thành thân giới đệ, biết đâu sẽ mang lại lời đàm tiếu không hay cho đệ. Về chuyện con cái, công chúa không cần lo lắng. Có thể nhận con nuôi từ nhánh bên. Còn về lời đàm tiếu, công chúa có sợ không? Sợ chứ. Ta không muốn bị người ta ném trứng thối đâu. Vậy cô hãy suy nghĩ cho kỹ. Nếu muốn ta hợp tác, thì 3 năm sau gả cho ta. Nếu công chúa không muốn gả cho ta, vậy xin lỗi, ta không phối hợp được. Ta đưa công chúa về phòng nghỉ ngơi trước. Yên Tiêu Nhiên 8 phần là đầu óc có vấn đề rồi. Thế mà lại đòi lấy ta. Rốt cuộc ta có nên gả cho hắn không? Phiền quá đi mất. Truyền ý chỉ của hoàng thượng mời Chiết Nguyệt công chúa vào cung ý kiến. Xin hỏi công công, hoàng thượng tìm ta là vì chuyện gì? Ý của hoàng thượng nô tài không dám đoán bừa. Mời công chúa. Chờ chút. Đợi chút. Sao vậy? Ta đưa công chúa tới hoàng cung. Ta tự đi được, không cần phiền ngươi đâu. Đêm qua hắn nói muốn lấy ta, hôm nay lại muốn đưa ta vào cung, áp lực lớn quá. Hoàng thượng không triệu kiến Tam thiếu gia. Tam thiếu gia không được vào cung. Ta đưa công chúa tới cổng cung. Ta sẽ ở cổng cung chờ nàng ra. Được thôi. Quỳ xuống. Lần nào cũng bảo tao quỳ xuống, chẳng có gì mới mẻ cả. Hơn nữa, bà giả truyền thánh chỉ bỏ ta vào cung. Lấy đâu ra tư cách mà hét cho mặt ta chứ? Đã vào cung viên bích của ta, thì cô phải nghe lời ta. Còn đứng ngay ra đó làm gì? Còn mau qua đây. Vậy chiếc Nguyệt công chúa quỳ cho hẳn hoi vào. Tuân lệnh. Yêu quái. Sư Chiết Nguyệt là yêu quái. Mau bắt nó lại cho ta. Một lũ vô dụng. Còn không mau mời quốc sư tới thu phục Chiết Nguyệt đi. Tuân lệnh. Sư Chiết Nguyệt, cô điên rồi. Ta là mẫu thân của cô đó. Sao cô dám ra tay với ta? Cô đúng là đồ bất hiếu. Mẫu thân sao? Bà đừng có làm bẩn hai từ mẫu thân. Ta đã nói với bà rồi. Từ khi ta thay Tam công chúa gả cho Yên Dương Thế Tử, tình mẫu tử giữa chúng ta đã hoàn toàn chấm dứt rồi. Bà đã cố tình muốn ta trừng trị bà. Vậy ta sẽ cho bà toại nguyện. Huynh trưởng nói đúng. Cô đúng là một kẻ điên. Cô là kẻ vô ân bạc nghĩa. Hôm qua mới tới quốc công phủ gây chuyện, hôm nay lại làm vậy với ta. Sư Chiết Nguyệt, rời khỏi quốc công phủ và ta, cô chỉ là một công chúa hữu danh vô thực, còn không bằng đôi tài trong cung. Thả ta ra. Thả ra. Quá ra hôm nay bà gọi ta vào cung
chính là để thay mặt Ninh Quốc công phủ trừng phạt ta sao? Cũng đúng. Từ nhỏ bà đã sống ở Ninh Quốc công phủ, dẫm lên không biết bao nhiêu người, dùng năng lượng của mấy người đó để chuyển hóa thành chân khí phục vụ cho các người. Trong lòng lũ xấu xa các người khác đều là loại thấp kém không nên sống. Sư Chí Nguyệt, cô dám làm vậy với ta, cô sẽ hối hận đó. Hối hận? Tất nhiên là ta hối hận. Ta hối hận vì lần trước vào cung đã không xử bà ngay lập tức. Trước đây ta không hề biết các người đã làm ra nhiều chuyện đáng ghê tởm như vậy. Giờ ta đã biết rõ rồi. Tất nhiên phải lấy lại công lý. Bà vốn là hoàng hậu của phụ hoàng ta, vậy mà luôn ở trong cung làm sủng phi của hoàng thúc. Bà có biết liêm sĩ không? Xích Thiệt quên mất, gương mặt này của bà vốn chỉ là đồ ăn cắp. Sau khi ta phá trận khí của bà lấy cắp, cùng với thuật giữ gìn nhan sắc, bà sẽ hiện nguyên hình thôi. Bây giờ hãy tự nhìn cho kỹ diện mạo xấu xí của bà đi. Đây không phải mặt của ta. Đây không phải mặt của ta. Đây chính là mặt thật của bà. Trước đây bà luôn duy trì diện mạo của một thiếu nữ ở độ tuổi đôi mươi. Đó là nhờ vào trận pháp tà ác của Ninh Quốc công phủ. Trận pháp đó khiến bà đánh mất nhân tính, đánh mất cả mẫu tính. Trong đầu chỉ toàn quyền lực. Bà vì quyền thế, tới cả con gái ruột của mình cũng có thể tùy ý dứt bỏ. Vậy thì giờ, hãy chiêm ngưỡng vẻ ngoài xấu xí này đi. Bà nhìn kỹ thêm vài lần nữa đi. Chiết Nguyệt, con gái của ta. Bà không cần gọi ta như vậy. Bà không xứng. Quả nhiên ta đoán không sai. Dương Thái Phi nhẫn tâm như vậy là do chịu ảnh hưởng của trận pháp đó. Bà ta đã bị trận pháp thao túng, trở thành công cụ cho Ninh Quốc công phủ. Sau khi ta dùng bùa trừ khử tà khí trong người bà ta đã khôi phục lại đôi chút nhân tính. Nhưng những việc bà ta đã làm, ta sẽ không tha thứ. Thái Phi, sao người lại trở nên như thế? Người là quốc sư sao? Quốc sư, Chiết Nguyệt công chúa là yêu quái đó. Cô ta chỉ mới bắt Thái Phi một lát, Thái Phi đã bị cô ta hút hết linh khí, trở thành bộ dạng như này rồi. Người mau bắt cô ta lại đi. Ăn nói hàm hồ. Chiết Nguyệt công chúa không phải yêu quái. Cô ấy đang trừ tà cho dân Thái Phi đó. Trừ tà? Đúng vậy. Dân Thái Phi dùng tà thuật để giữ gìn nhan sắc. Chiết Nguyệt công chúa đã dùng đạo thuật để trừ bỏ tà thuật cho dân Thái Phi. Cho nên dân Thái Phi mới trở về hình dáng ban đầu. Không thể nào. Rõ ràng Chiết Nguyệt công chúa là yêu quái, là cô ta đã hại dân Phi thành ra thế Cô này. đang nghi ngờ bổn tọa sao? Không dám. Cút. Chiết Nguyệt, là mẫu hậu có lỗi với con. Nếu bà thật sự thấy có lỗi với ta, vậy thì hãy xin tự rời cung, tới Hoàng Lăng trong coi linh cữu phục hoàng đi. Hoàng Lăng gian khó, Thái Phi sẽ không đi đâu. Ta đi. Đau, buông tay ra. Cái lão già này, người là quan chủ của đạo quán mà, sao lại biến thành quốc sư rồi? Lão già nào chứ? Ta là đại sư phụ của con. Mà buông tay ra, nếu không ta đánh con đó. Đánh đi, đánh đi, đánh đi. Người đánh vào đây này, có vợ thì đánh cho con tỉnh lại đi, để con biết đây không phải là mơ. Được rồi, ta đại lượng không chấp kẻ tiểu nhân. Giờ con buông tay ra đi. Vụ con giật râu của ta không tính toán với con nữa. Hôm nay người phải giải thích cho rõ với con. Nếu không, con sẽ nhổ sạch rau của người. Giải thích gì chứ? Ta vừa là quan chủ của đạo quán, vừa là quốc sư của đương triệu. Không có gì mâu thuẫn cả. Vốn dĩ con đã không muốn tới. Là người đã nói với con cơ hội sống sót của con ở Kinh Thành, cho nên con mới tới đây. Bây giờ nghĩ kỹ lại chuyện này, càng nghĩ càng thấy không ổn. Không ổn chỗ nào? Thứ người giỏi nhất là bói toán. Dù người không phải quốc sư thì cũng có thể tính ra được là ngay khi con vào kinh sẽ bị cả thay vào Yên Dương Phủ. Không hổ là đồ đệ của ta. Chúng ta chỉ vừa gặp nhau mà có thể suy luận ra nhiều vậy. Lợi hại. Đồ lừa đảo. Ta lừa con khi nào chứ? Vậy ta hỏi con,
Cơ hội để con sống sót có phải ở Yên Dương Phủ không? Người còn mặt mũi nói sao con không tin người không biết. Tên Yên Tiêu Nhiên đó là người ở Trấn Quan Lạc, đã cùng con làm chuyện đó. Tất nhiên là ta biết rồi. Nhưng nếu ta nói người đó là hắn, liệu con có dám tới kinh thành không? Không dám. Vậy chẳng phải xong rồi sao? Ta nghe nói dạo này con và Yên Tiêu Nhiên xảy ra khá nhiều chuyện. Hai người các con tiến triển thế nào rồi? Nếu người còn dám ăn nói như thế nữa, thì người có tin con sẽ nhổ hết rau của người không? Mơ đi. Được rồi, ta sẽ nói chuyện chính với con. Ta và Yên Dương thực chất là bạn tốt. Suốt bao năm qua, ông ấy trấn giữ biên cương, bảo vệ triều ta. Ta vô cùng kính trọng. Trước khi xuất chinh, ta đã gieo cho ông ấy một quẻ. Ông ấy có một kiếp nạn, khuyên ông ấy đừng xuất chinh. Con đoán xem ông ấy nói gì? Ông ấy nói là một võ tướng phải lấy việc giữ nước làm trọng, có thể khiến người dân thoát khỏi chiến tranh. Cho dù có hy sinh, cũng không hề run sợ. Một người như vậy, nếu thực sự hy sinh nơi xa trường, dù ta có đau buồn, nhưng cũng mừng cho ông ấy, vì ông ấy đã hy sinh anh dũng. Nhưng ông ấy lại bị những kẻ đó hại. Bọn chúng còn muốn xử Yên Dương Phủ của ông ấy. Sao ta có thể khoanh tay đứng nhìn? Cho nên người bảo con quay về là để cứu người của Yên Dương Phủ. Đúng vậy. Họ đều là những anh hùng của triều đình. Chúng ta không thể đối xử với họ như vậy. Nhưng vì thân phận của ta đặc thù, nên không thể lộ diện. Còn con thì khác. Con có thể làm bất cứ việc gì con muốn. Hoàng thúc có biết chuyện này không? Chắc chắn. Con cũng đã thấy đại trận của Ninh Quốc công phủ rồi. Con biết ý đồ thực sự của đại trận đó là gì không? Tác dụng của nó không chỉ giúp chủ nhân của Ninh Quốc công phủ hấp thụ toàn bộ vận khí của kinh thành, mà còn thay đổi cách nhìn của người khác về họ. Có thể dễ dàng nhận được sự yêu mến của mọi người trong kinh thành này. Bao gồm cả Hoàng thúc. Đúng vậy. Quốc sư, Chiết Nguyệt, bệ hạ, sao hai người lại ở đây? Bệ hạ, quốc sư, Chiết Nguyệt, sao hai người lại ở đây? Miễn lễ. Hoàng thượng, chuyện là vậy. Dân Thái Phi lợi dụng tà thuật, nhưng lại bị tà thuật phản phệ. Khi thần tới nơi, vừa hay gặp Chiết Nguyệt công chúa, nên chúng thần cùng trao đổi về quan hệ giữa cô ấy và Dân Thái Phi. Vừa rồi, sau khi thần nói chuyện với Chiết Nguyệt công chúa, đã phát hiện Dân Thái Phi dùng tà thuật để che lấp đi tình mẫu tử dành cho Chiết Nguyệt công chúa, nên lạnh nhạt với cô ấy, không đáng làm mẫu thân. Nhưng điều này Dân Thái Phi lại không biết. Giờ bà ấy vô cùng hổ thẹn với công chúa. Trước đây con vô cùng chán ghét sự vô cảm của Dân Tế Phi dành cho con. Nhưng bây giờ nghĩ lại, bà ấy cũng là một người đáng thương. Khi tới đây, trẫm đã gặp bà ấy xin đi canh giữ linh cữu cho hoàng huynh. Trẫm đã cho phép rồi. Con có chút thắc mắc. Dân Thái Phi trước khi gả cho phụ hoàng cũng là trưởng nữ của Ninh Quốc công phủ. Sau khi gả cho phụ hoàng, bà ấy cũng là quốc mẫu tôn quý. Ai là to gan như vậy lại dám hạ chú lên người bà ấy chứ? Loại chú thuật này vô cùng tà ác, nhưng làm lại không hề dễ dàng. Cần phải có ngày giờ sinh, cần có máu của người thân để làm vật dẫn. Kẻ hạ chú thuật này chắc phải là người của Ninh Quốc công phủ. Ninh Quốc công vốn là người nhân từ, sao có thể làm ra chuyện như vậy? Chắc là do bọn hạ nhân mưu đồ bất chính nên mới ra tay với Dân Thái Phi. Trẫm sẽ hạ chỉ bắt Ninh Quốc công phủ tự điều tra rõ. Đúng là hoàng thúc rất yêu mến Ninh Quốc công. Xem ra nếu như phá bỏ tà trận ở Ninh Quốc công phủ thì vĩnh viễn không thể giải quan cho Yên Dương. Bái kiến quốc sư. Để ta giới thiệu một chút, đây là đại sư phụ của ta. Bất ngờ lắm phải không? Ta cũng rất bất ngờ. Không ngờ đại sư phụ không nghiêm túc của ta lại trở thành quốc sư đương triều. Nếu Tam thiếu gia tới đón con rồi, vậy bổn tọa về trước đây. Đi đi. Mau đi đi, mau đi đi. Chuyện này rốt cuộc là sao?
Chỉ là một ông già lừa đảo thôi. Tới cả đồ đệ mà cũng lừa được. Chỉ cần nghĩ tới thôi đã khiến tâm hồn của ta bị tổn thương rồi. Sắp khóc tới nơi rồi này. Đau buồn tới mức không muốn nói lại lần thứ hai. Nếu vậy thì không cần nói nữa. Mời công chúa lên xe. Lúc này mới chỉ quá giờ ngọ, trời cũng không giống sắp mưa. Sao lại tối sầm tới mức này chứ? Lá bùa ta vừa dán cho chàng chính là bùa trừ tà. Hiện giờ chúng ta đã đi vào trong tà trận do tà đạo bày ra. Trận pháp này và trận pháp mà Triệu Thi Quyển bày ra có cùng một nguồn gốc. Lúc nãy đi trên đường, ta chỉ sơ sẩy một chút là đã trúng chiêu rồi. Bây giờ nhất định phải cẩn thận. Giờ phải làm sao? Chúng ta phải tìm cách phá trận trước. Trong trận pháp này chúng ta đang ở thế bất lợi. Nếu muốn nâng cao tỷ lệ thắng khi phá trận thì phải chuẩn bị kỹ một chút. Chuẩn bị thế nào? Đừng sợ linh tinh. Ta không sợ linh tinh, ta đang nghiêm túc đó. Nếu dán lá bùa này không đúng vị trí thì sẽ ảnh hưởng tới hiệu quả đó. Dán xong rồi, thường thì những trận pháp này đều sẽ có sinh môn. Chỉ cần tìm thấy sinh môn là có thể phá trận. Chúng ta ra ngoài xem sinh môn ở đâu đi. Sinh môn ở bên kia, đi về hướng đó. Được. Ông là ai? Cô hại đệ tử của ta, còn dám hỏi ta là ai sao? Ông chính là sư phụ của Triệu Thi Quyển. Ta nói cho ông biết, bản thân ông cũng chẳng ra sao, vậy ra đệ tử cũng chẳng ra gì. Ta chỉ dùng một lá bùa là đồ đệ ông mất mạng, đánh còn chưa đủ nữa. Cô chán sống rồi à? Đối thủ của ông là ta. Chỉ cần ta còn thở, đừng hòng làm hại công chúa. Khi ông dùng đạo thuật, đối thủ chính là ta. Có ta ở đây, ta sẽ không để ông làm hại tam đệ đâu. Hai kẻ khốn nạn các ngươi, ta tung hoành giang hồ nhiều năm, chưa từng thấy ai vô liêm sỉ như cô. Đánh không lại rồi quay sang mắng à? Ông thiếu giáo dục quá rồi đó. Tên đạo sĩ này thực sự có chút bản lĩnh, vẫn có thể liều mạng với ông ta. Nhưng nếu ta sử dụng đạo pháp sẽ tiêu hao tuổi thọ của ta. Cứ thế này, ta chưa bị ông ta xử lý thì cũng kiệt sức rồi. Phải nghĩ cách thôi. Tam đệ, hôn ta đi. Cái gì? Ta không chịu nổi nữa, mau hôn ta đi. Nếu chàng không hôn ta thì chúng ta phải bỏ mạng ở đây đó. Thật không dễ dàng mà. Cuối cùng cũng giữ được mạng rồi. Mạo phạm cô ấy nhiều lần rồi, phải sớm nói chuyện với tổ mẫu và mẫu phi để rước cô ấy về. Đúng là không biết xấu hổ.
Sao rồi? Không sao chứ? Yên tâm đi, ta không sao. Nếu có thể để ta hôn thêm vài cái, hiệu quả sẽ tốt hơn. Ta đi xử ông ta. Bỏ đi. Nếu cứ đuổi theo ông ta, chúng ta sẽ mãi bị lạc trong trận pháp này thôi. Phá trận mới là quan trọng nhất. Đừng đuổi theo nữa. Đừng. Đây là Tịch Liễu Hàng ở phía Tây Thành, gần với Ninh Quốc công phủ. Tử Dương chân nhân chắc chắn đã trốn thoát rồi. Tên Tử Dương chân nhân này xem ra cũng có chút bản lĩnh đó. Sau này gặp lại ông ta thì phải cẩn thận. Đi thôi. Lũ khốn nạn các ngươi, với mối quan hệ của hai ngươi mà dám gian díu với nhau sao? Các ngươi hại đồ đệ của ta. Trước khi cho các ngươi đền tội, ta sẽ khiến các ngươi mất hết mặt mũi. Hôm nay con vào cung đã gặp được quốc sư, cũng chính là đại sư phụ của con. Người nói cho con rằng hiện giờ toàn bộ người dân trong kinh đều đang bị ảnh hưởng bởi tà trận do Ninh Quốc công phủ bày ra, nên mọi chuyện đều nghiêng về ông ta. Cho nên chúng ta phải chuẩn bị theo hai hướng. Là hai hướng nào? Một là tìm ra nguyên do chính khiến cho phụ dương bày trận để minh quan cho người và năm vạn quân Vĩnh An. Hai là tìm cách phá trận pháp của Ninh Quốc công để xóa bỏ ảnh hưởng của trận pháp đó với mọi người. Đặc biệt là hoàng thượng. Tới cả hoàng thượng cũng bị ảnh hưởng sao? Hôm nay con và quốc sư đã thử qua hoàng thuốc rồi. Giờ người đối với Ninh Quốc công đúng là thiên vị vô điều kiện. Con luôn điều tra về việc Phụ Dương bại trận, tới nay đã có manh mối, chỉ thiếu chứng cứ then chốt. Dự tính vài ngày nữa sẽ có kết quả. Việc công phá trận pháp của Ninh Quốc công, con sẽ nhờ quốc sư giúp đỡ. Có sự giúp đỡ của người, con tin chắc chắn sẽ phá được trận pháp thôi. Sáng mai ta sẽ đi tìm người. Sư phụ, Chiết Nguyệt công chúa tới rồi. Mỗi lần con tới đây có thể đừng nhổ râu của ta được không? Không được. Người xem rõ ràng là không có quy tắc, mà cứ thích giả bộ nghiêm nghị. Con chỉ thích vẻ mặt của người kia bị kéo xuống khỏi bàn thờ thôi. Nghịch đồ. Nghịch đồ của người. Hôm qua sau khi tạm biệt người suýt nữa đã mất bạn. Chuyện này người quản hay không quản đây? Kẻ nào dám to gan ra tay với con? Là người của Ninh Quốc công phủ phái tới. Vậy trước tiên phải phá đại trận của Ninh Quốc công phủ, rồi xử lý sạch sẽ lũ khốn nạn đó. Người nhìn xem người đã qua bao lâu rồi, vậy mà cái trận đồ này vẫn chả lộn xộn như thế. Cái này tối qua ta thức trắng đêm để làm đó. Trong thời gian ngắn như vậy có thể làm tốt tới mức này đã rất lợi hại rồi. Phải, đại sư phụ lợi hại nhất. Bớt nịnh bợ ta đi, ta không mắc bẫy đâu. Lại đây, ta sẽ giảng cho con nghe về công dụng của trận đồ này. Trận đồ này dựa trên trận pháp hộ thành, kết hợp với ngũ hành bát quái, dùng gió của cung tốn cuốn theo lửa của cung ly, thêm vào sấm sét của cung chấn, tẩy sạch mọi tà khí trong kinh thành, xử lý toàn bộ yêu ma quỷ quái, có thể phá hủy mọi trận pháp mang theo tà khí. Nhưng trận pháp này của người và đại trận hộ thành kết nối với nhau bằng cách nào? Chuyện đó dễ thôi. Máu của con có thể kết nối mọi trận pháp trong trời đất. Con chỉ cần nhỏ vài giọt lên trên là được rồi. Người quên à, con không được để chảy máu mà. Trước đây chảy máu
là tiêu hao sinh mệnh của con, nhưng giờ con đã gặp được người có thể giúp con sống tiếp rồi mà. Lúc đó cứ để hắn ôm con là được. Rồi người ở bên cạnh nhìn bọn con thân mật à? Các con không ngại thì ta ngại làm gì? Là người nói đó nha. Tam đệ, vào đây một chút. Bái kiến quốc sư. Cần ta làm gì? Cần chàng giúp ta kéo dài mạng sống. Tên này mà buông đồ đệ ta ra. Buông ra. Mạo buông ra. Người làm gì thế? Người nói đây là cách kéo dài tuổi thọ mà. Phản ứng mạnh Không làm gì phải. thế? Ta bảo con làm thế này chứ không phải bảo con làm như vậy. Đúng là đứa trẻ ngốc mà. Con là phận nữ nhi. Hai đứa như vậy con không sợ chịu thiệt sao? Tiểu tử thối kia, người chiếm lợi lộc từ đầu đệ của ta hơi nhiều rồi đó. Ngươi phải cho ta một lời giải thích, nếu không ta sẽ phế bỏ chân ngươi. Ta muốn lấy công chúa làm thê tử, mong quốc sư tác thành. Chàng nói thật đó à? Giờ ta là trưởng tẩu của chàng đó. Không, nàng không phải trưởng tẩu của ta. Từ ngày đầu tiên nàng vào phủ, tổ mẫu đã thay huynh trưởng viết thư hòa ly. Bây giờ nàng chỉ đang ở tạm tại Dương phủ thôi. Thì ra nãy giờ con mới là kẻ không biết xấu hổ nhất. Đã thân mật với người ta rồi, định chối bỏ trách nhiệm hả? Đây không phải là chịu trách nhiệm hay không. Người cũng biết mà. Người sắp ra đi như con, nếu cả cho hắn, chẳng phải làm hại hắn sao? Dù danh tiết của nam nhân không đáng giá lắm, nhưng vẫn là danh tiết mà. Hơn nữa, giờ con là trưởng tẩu trên danh nghĩa của hắn, nếu thành thân với hắn. Chuyện này không chỉ quỷ hoại danh dự của hắn, mà còn cản trở hắn sau này lấy thê tử khác nữa. Nếu kẻ nào ngủ với ta lại không chịu trách nhiệm, ta sẽ lấy đầu kẻ đó ngay. Người đòi xử lý ai cơ? Con sẽ nhổ sạch rau của người đó. Hai người không cần nói nhỏ vậy, ta đều nghe thấy hết. Ta muốn lấy công chúa làm thê tử, không phải vì cô ấy có quan hệ thể xác với ta, mà là vì ta thích cô ấy. Chàng thích ta sao? Tên nhóc này khá thông minh đó. Chuyện này cứ quyết như vậy đi. Lát nữa ngươi cứ thuận theo quy trình dặm ngõ mà làm. Về chuẩn bị lễ vật trước đi. Quốc sư chắc cũng biết ta còn phải thủ hiếu 3 năm. Giờ lại có nhiều kẻ nhắm vào Yên Dương phủ. Thứ lỗi cho ta không thể làm rình rang lên được. Ta và công chúa muốn thành thân cũng phải đợi 3 năm nữa. Chúng ta cứ làm các bước đã. 3 năm sau bàn việc thành thân. Được, chuyện này ta là người quyết định. Người không hỏi ý kiến của con sao? Hôn nhân đại sự do phụ mẫu định đoạt, người làm mối sắp xếp. Ta nói thế nào thì làm như vậy. Chuyện hôn sự đã giải quyết xong rồi. Tiếp theo giải quyết chuyện của Ninh Quốc công phủ đi. Công chúa. Không được giận, tụi nó đã định hôn rồi. Không được tức giận, hai đứa nó đã định hôn rồi. Nàng thấy sao rồi?
Hay là chàng hôn ta thêm một cái đi. Cái đầu thành sự thì ít, bại sự có thừa. Còn dám nói gì mà đã chuẩn bị xong rồi làm quốc công phủ phải chịu tổn thất nặng nề như vậy, còn bị Yên Tiêu Nhiên phế cả chân. Thể diện của quốc công phủ bị ngươi làm mất hết rồi. Phụ thân, phụ thân, con biết lỗi rồi. Con thật sự biết lỗi rồi. Lần nào có lỗi, nhận lỗi thì nhanh, nhưng chẳng thấy tiến bộ gì. Sao ta lại sinh ra đứa con bất tài như ngươi chứ? Phụ thân, dù con không có bản lĩnh, nhưng chúng ta vẫn còn đại trận mà. Chỉ cần đại trận còn đó, Ninh Quốc công phủ vẫn có thể hưởng thụ tất cả vinh hoa phú quý trên đời này. Đợi chân ngươi lành lại thì đi trông coi đại trận cho ta. Tuyệt đối không được để đại trận xảy ra bất cứ sai sót nào. Dạ, phụ thân. Phụ thân, chẳng lẽ người định tha cho sư Chiết Nguyệt và Yên Tiêu Nhiên sao? Tất nhiên là không rồi. Không chỉ bắt bọn chúng trả giá, mà còn bắt cả Yên Dương phủ chôn cùng, trở thành vật tế cho đại trận. Phụ thân, người không sao chứ? Phụ thân, sao có thể vậy được? Có chuyện gì mà không thể? Đại trận bị phá rồi. Lâu rồi ta không vận hành một trận pháp lớn như vậy, cảm thấy cơ thể này bị hút cạn sức lực rồi. Đại sư phụ, người không thể chú ý tới hình tượng cao nhân của người sao? Ở đây chỉ có hai người các con, không có người nào khác. Ta giữ hình tượng cho ai xem? Sư phụ, không ổn, có chuyện rồi. Di sư đã dạy bảo con nhiều lần rồi. Gặp chuyện không được quản, từ từ nói. Vừa nhận được tin tức Giang Yêu Linh ở đường Trường An giang lên rồi. Có nghĩa là trong kinh có yêu quái. Yêu quái này thật là to gan, dám tới kinh thành gây chuyện. Đúng là không coi bổn tọa ra gì. Con đi tập hợp các đệ tử, cùng ta đi bắt yêu quái. Rõ. Đại sư phụ, Công Hổ Chanh là kẻ lừa bịp nhất thiên hạ. Tài lừa gạt đúng là lợi hại. Chẳng phải điều gì con sao? Giờ ta đi bắt yêu. Nếu gặp phải Tử Dương chân nhân, ta sẽ bảo hắn là yêu quái, rồi thay con xử lý hắn. Tụi con cũng giúp một tay. Chuyện bắt yêu liên quan gì tới ngươi chứ? Ngươi cứ ra chỗ khác mà chơi, đừng có xen vào. Bớt nhiều chuyện đi. Dạ. Chàng đừng lo. Sư phụ ta tuy là rất biết cách lừa người, nhưng cũng có bản lĩnh thật sự. Không thì người đã không ngồi dẫn ở vị trí quốc sư. Ta không bao giờ nghi ngờ năng lực của quốc sư. Chỉ là Tử Dương chân nhân là người của Ninh Quốc công phủ. Ninh Quốc công phủ quyền lực lớn, chắc chắn sẽ bảo vệ ông ta. Quốc sư muốn đối phó với ông ta, ta sợ quốc sư sẽ bị thua thiệt. Chúng ta cần nhờ Di Ứng Hoàng giúp đỡ. Ý chàng là muốn giao nộp chứng cứ phạm tội của Ninh Quốc công phủ cho Di Ứng Hoàng, để hắn kiềm chế Ninh Quốc công Đúng phủ. vậy. Trước kia Ninh Quốc công phủ có đại trận bảo vệ, ta sợ xảy ra sơ suất nên chỉ đưa một phần chứng cứ cho Di Ứng Hoàng. Giờ đại trận đã phá, tới lúc báo thù cho Phụ Dương và toàn thể tướng sĩ rồi. Ta đi cùng chàng. Được. Cắt xén lương thảo, dùng lương thảo móc meo có độc để đánh tráo lương thảo tốt. Chiến sĩ biên cương ở trên chiến trường anh dũng diệt địch, vậy mà lũ sâu mọt này lại vì lợi ích riêng lại làm ra chuyện không biết xấu hổ. Đúng là quá đáng. Không chỉ vậy, còn có kẻ phạm tội phản quốc, cấu kết với kẻ thù, trong ngoài phối hợp, cắt đứt đường lui của quân Vĩnh An. 5 vạn quân Vĩnh An đều đã hy sinh ở Minh Nguyệt Loan.
Ngoài những chứng cứ này ra, liệu còn có nhân chứng không? Có. Ta đã đưa họ vào kinh thành. Vị đại nhân có thể gặp họ bất cứ lúc nào. Di đại nhân điều tra vụ án của Yên Dương cũng đã một thời gian rồi, chắc hẳn cũng tìm thấy một số chứng cứ. Những chứng cứ mà Tam Đệ cung cấp là thật hay giả, có lẽ trong lòng đại nhân đã rõ ràng rồi. Chức vụ của Ninh Quốc công quá cao, bổn quan không thể trực tiếp bắt người, cần vào cung xin chỉ thị của bệ hạ. Hôm nay ta đi ngang qua đài Chiêm Tinh, thấy quốc sư đang đưa người bắt yêu. Vậy đại nhân muốn giúp quốc sư một tay hay không? Bắt yêu? Phải. Bắt. Đại yêu cây quạ cho nước cho dân. Ni Tản, phái một nhóm sai dịch đi trợ giúp quốc sư. Rõ. Theo như chỉ dẫn của La Bàn, đại yêu đang ở trong Ninh Quốc công phủ. Người đâu? Gõ cửa. Quốc sư đang làm gì vậy? Nghe văn yêu linh vang lên, nhắc nhở bổn tọa có đại yêu xuất hiện trong kinh. Bổn tọa bấm tay tính toán, đại yêu đang ở Ninh Quốc công phủ, làm phiền Ninh Quốc công phối hợp. Bổn tọa bắt yêu quái xong sẽ đi ngay. Ninh Quốc công phủ không có yêu quái, mời quốc sư về cho. Ninh Quốc công phủ có yêu quái hay không, không phải do Ninh Quốc công quyết định, mà là do bổn tọa. Người đâu? Theo ta bắt yêu. Ai dám? Bần đạo cũng là người tu đạo, có thể chứng minh phủ này không có yêu quái. Vậy sao? Chỉ có yêu quái mới khiến quả phù phát tác. Người này chính là yêu quái. Người đâu mà bắt hắn cho ta? Đường đường là quốc sư, lại để dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy, vô liêm sỉ. Người đâu? Mau đuổi theo. Hôm nay đại trận của Ninh Quốc công bị phá, chắc chắn có liên quan tới quốc sư. Giờ hắn muốn bắt Tử Dương chân nhân, nhất định là có mưu đồ khác. Tử Dương chân nhân biết quá nhiều bí mật của ta, không thể để rơi vào tay quốc sư. Ngươi cho người bám theo, không được để Tử Dương chân nhân lọt vào tay quốc sư. Nếu cần thiết thì tuân lệnh, theo ta. Sau khi đại trận trong phủ bị hủy, mí mắt ta cứ liên tục nháy. Tử Dương chân nhân lúc lập trận đã nói, đại trận Ninh Quốc công phủ làm tổn hại đất trời, nếu bị phá, cả phủ sẽ bị phản phệ. Không được, ta phải chuẩn bị cách dự phòng. Phụ thân, giờ chúng ta rời khỏi kinh, có phải hơi sớm quá không? Tục ngữ nói đúng, giữ được rừng xanh, lo gì không có củi đốt. Trước đây, người trong kinh chịu ảnh hưởng của đại trận, nên rất tin tưởng chúng ta. Dù chúng ta có làm chuyện gì, họ cũng sẽ đứng về phía chúng ta. Nhưng giờ đại trận trong phủ bị phá, ngày tháng tốt đẹp của chúng ta tới lúc kết thúc rồi. Chưa nói tới chuyện khác, chỉ riêng những chuyện thất đức mà ngươi đã làm bao năm qua đã đủ để hai cha con ta ngồi nhà lao cả đời. Nhân lúc đại trận bị phá, chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi kinh. Đợi khi chúng ta phục hồi được đại trận, sẽ quay lại kinh thành một lần nữa. Lúc đó, chúng ta có thể tiếp tục tận hưởng vinh hoa phú quý. Phụ thân nói đúng. Trong kinh thành, chỉ có Yên Dương phủ và Đại Chiêm Tinh là không bị ảnh hưởng bởi đại trận. Lão già quốc sư kia đúng là bao đồng. Sớm muộn gì ta cũng xử lý hắn. Ra đây. Dừng tay. Yên Tiêu Nhiên, ngươi là cái thá gì mà dám kiêu ngạo như vậy? Bỏ kiếm xuống. Ninh Quốc công, hạ quan phụng mệnh với đại nhân của Đại Lý Tự, mời ngài và thiếu gia tới Đại Lý Tự hỗ trợ tra án Yên Dương bại trận. Mong ngài phối hợp. Án Yên Dương bại trận liên quan gì tới ta?
Ta là nhất phẩm quốc công đương triều, còn tên Yên Tiêu Nhiên này dám ở giữa đường bắn tên vào ta. Ngươi không quản sao? Ông bị thương sao? Không có, nhưng bổn quốc công đã bị kinh hãi. Chuyện này liên quan gì tới cô? Đứng sang một bên. Ông thì không bị kinh hãi, nhưng bổn công chúa thì kinh hãi rồi đó. Bổn công chúa là công chúa nhất phẩm duy nhất của triều đình. Ninh quốc công không chỉ la hét làm bổn công chúa hoảng loạn, còn bảo bổn công chúa cút đi. Đi đại nhân, chuyện này ngài quản hay không đấy? Ninh quốc công đi cùng bổn quan tới Đại Lý Tự một chuyến. Tới Đại Lý Tự chỉ e là không còn đường trở về. Hôm nay nhất định phải rời đi. Theo luật của triều ta, Tam Ti nếu muốn mời quan viên tam phẩm trở lên hỗ trợ tra án thì phải được phê chuẩn của hoàng thượng, còn phải có văn thư đóng dấu mới được. Hôm nay bổn quốc công thấy không được khỏe, nên tới trang viên ngoài thành để tĩnh dưỡng. Có chuyện gì đợi tĩnh dưỡng xong quay về rồi nói. Ninh quốc công rõ ràng là đang muốn trốn. Nếu lần này để ông ta đi, ông ấy nhất định sẽ trốn rất xa. Không được, không thể để ông ta đi. Vì Ấn Quảng đã vào xin cung chỉ thị, chắc đã sắp về rồi. Ta phải tìm cách kéo dài thời gian mới được. Phụ thân. Chảy máu rồi. Ngoài thành không có đại phu khám bệnh cho ông đâu. Chỉ bằng cứ ở trong thành trị thương xong rồi hãy đi. Cô dám đánh ta sao? Người đánh ông không phải ta, mà là nó. Hay là ông cũng đánh lại cho hả giận đi. Có điều ta cần giải thích trước cho ông biết. Lệnh bài này là do phụ hoàng ban cho ta. Trên đánh hôn quân, dưới đánh gian thần. Dù nó có đánh bất kỳ ai thì cũng chẳng ai làm gì được nó đâu. Đúng là làm càng. Hôm nay bổn quốc công phải ra khỏi thành. Kẻ nào dám cản đường, ta xử kẻ đó. Truyền khẩu dụ của bệ hạ. Mời Ninh quốc công phối hợp với Đại Lý Tự. Trong thời gian điều tra không được rời kinh. Khâm thử. Ninh quốc công, vậy ông phải nhanh tay xử lý những kẻ cản ông ra khỏi thành đi. Nếu lần này ông không động thủ, ông là con rùa rụt đầu. Tuân chỉ. Cho dù bổn quốc công có đi cùng các ngươi tới Đại Lý Tự, cũng không định tội được ta đâu. Ông già này phản ứng nhanh thật, suýt nữa đã để ông ta chạy thoát. Vẫn là công chúa lợi hại, tính toán được chúng định bỏ trốn, nên sớm mai phục ở đây để chặn đường lui của chúng. Hy vọng sư phụ ta bắt được Tự Dương chân nhân. Như vậy chúng ta sẽ có thêm nhân chứng. Nếu không, Ninh quốc công xảo quyệt như vậy, chúng ta rất khó để trừng phạt ông ta. Những lời ta đã nói trước mặt quốc sư đều là nghiêm túc. Ta muốn lấy công chúa. Không cần đâu. Sư phụ ta không thích ta thân thiết với người khác, mà ta cũng chưa nghĩ tới chuyện thành thân. Chẳng không cần coi lời ông ấy nói là thật đâu. Ta muốn lấy nàng, không phải vì quốc sư, cũng không phải vì trách nhiệm phu thê giữa hai chúng ta, mà là vì ta thật lòng thích nàng. Chuyện này xin nàng suy nghĩ nghiêm túc. Ngươi chạy giỏi thật. Ngươi chạy tiếp đi. Ta và ngươi không thù không oán. Sao ngươi phải dồn ta vào đường cung? Ta vừa là quốc sư đương triều, vừa là trưởng môn của đạo môn. Ngươi tu luyện tà thuật, lập ra tà trận, làm hại người dân, làm hại tướng sĩ, tội ác nghiêm trọng. Hôm nay ta sẽ thay đạo môn dọn dẹp phản đồ. Đừng lấy mạng ta. Ta sẵn sàng làm chứng tố cáo Ninh quốc công. Cái gì? Ta biết rất nhiều tội trạng của Ninh quốc công. Ngươi tha cho ta một lần đi. Ta sẵn sàng đứng ra
vạch trần tội ác của Ninh Quốc Công. Chiết Nguyệt và tiểu tử Yên Gia đều nói có chứng cứ tố cáo Ninh Quốc Công, nhưng có lẽ vẫn chưa đủ. Nếu có Tử Dương chân nhân trực tiếp làm chứng, sẽ có thêm được một phần thắng. Được, vậy bổn tọa sẽ cho ngươi một cơ hội. Nhưng ngươi tốt nhất đừng có giở trò. Nếu không, bổn tọa sẽ xử lý ngươi. Không dám, không dám. Ninh Quốc Công, Yên Tiêu Nhiên kiện ngài tội tham ô lương thảo, tráo đổi lương thảo thượng hạng thành lương thảo ẩm mốc, làm chậm trễ quân cơ, khiến Yên Dương và 5 vạn quân Vĩnh An hy sinh nơi sa trường. Ngài có nhận tội không? Không nhận. Bổn quốc công chưa từng làm chuyện đó. Bọn họ đang vu khống ta. Đúng, ai mà không biết Ninh Quốc công phủ luôn thanh liêm, chính trực vô tư, sao có thể làm ra chuyện này? Theo ta thấy, Yên Tiêu Nhiên nhất định đã biết vị hôn thê của hắn không thích hắn, mà lại thích ta, cho nên nảy sinh ghen ghét, cố tình hãm hại Ninh Quốc công phủ. Trong kinh ai mà không biết Ninh Quốc công phủ hay làm việc thiện, các vị chủ tử trong phủ đều là người tốt, sao có thể làm ra chuyện này chứ? Đúng vậy. Theo ta thấy thì người của Yên Dương phủ đang vu khống Ninh Quốc công. Thật không ngờ, người cương trực như Yên Dương lại có hậu duệ có biết xấu hổ tới vậy. Xem ra đại trực của Ninh Quốc công tuy đã phá nhưng ấn tượng còn sót lại không thể xóa sạch như vậy được. Hôm nay muốn để Ninh Quốc công nhận tội e là không dễ, ta phải nghĩ cách. Trật tự. Yên Tiêu Nhiên, nếu ngươi đã kiện Ninh Quốc công, vậy có chứng cứ không? Đây chính là chứng cứ Ninh Quốc công tham ô lương thảo. Ông ta mua chuộc quan viên áp tải lương thảo. Đây là thư cấu kết của bọn họ. Ninh Quốc công, ngài có nhận tội không? Chỉ là một bức thư thôi. Ai biết được có phải Yên Tiêu Nhiên vì muốn vu oan cho ta, nên tìm người mạo chữ viết của ta không? Cái này không thể coi là chứng cứ. Chuyện này ta chưa từng làm, ta không nhận. Vẫn còn chứng cứ khác. Lúc trước phụ vương ta đối đầu với địch, ông ấy đã dẫn quân Vĩnh An nghênh chiến, để quân Vĩnh Ninh ở bên cạnh hỗ trợ. Kết quả quân Vĩnh Ninh lại không xuất hiện. Phụ vương ta đã bị quân địch bao vây. Phát hiện điều bất thường, ông ấy phái người điều tra. Lúc này mới biết có kẻ đã tiết lộ quân báo cho địch. Phụ vương và 5 vạn quân Vĩnh An đều phải bỏ mạng nơi sa trường, mà người chặn quân Vĩnh Ninh cùng kẻ tiết lộ quân báo cho địch chính là Ninh Quốc công. Những lời ngươi vừa nói là suy đoán cá nhân, không có giá trị làm chứng. Tất cả mọi người đều biết Yên Dương và 5 vạn quân Vĩnh An không một ai sống sót, mà trận chiến đó chính là sai lầm của Yên Dương. Ông ta không chỉ hại bản thân, mà còn hại cả 5 vạn quân Vĩnh An. Ta biết các ngươi muốn giúp Yên Dương thoát tội, nhưng cũng không thể vì vậy mà vu oan giá họa cho ta được. Đây không phải là suy đoán, mà là sự thật. Ta có chứng cứ. Mời Di đại nhân mở chiếc hộp ra. Bên trong là quyết thư do phụ vương ta và các tướng sĩ viết lại trước khi mất. Trên đó miêu tả chi tiết toàn bộ diễn biến của sự việc. Người đã mất rồi, lấy đâu ra quyết thư chứ? Sợ là quyết thư này cũng do ngươi ngụy tạo thôi. Trong quyết thư này, ngoài bút tích của phụ vương và đại ca ta, còn có bút tích của 6 vị phò tướng khác. Những nét chữ này dù có làm giả cũng không thể làm giống tới vậy. Xin Di đại nhân hãy tra rõ những người được nhắc tên trong quyết thư này. Di đại nhân có thể rà soát từng người một. Vừa rồi Ninh Quốc công đã hỏi một câu rất hay, là bức quyết thư này từ đâu mà có? Đây là thứ mà ta tìm được trên chiến trường. Yên Dương phủ có một quy định, phàm là nam tử ra trận, khi rơi vào đường cùng sẽ để lại di thư, phân tích nguyên nhân bại trận. Bức quyết thư này được bảo quản theo cách riêng của Yên Dương phủ, và chỉ người của Yên Dương phủ mới có thể mở ra. Nó là thứ ta tìm được ở nơi phụ vương ta đã hy sinh. Người của Yên Dương phủ đúng là phiền phức, đã mất rồi còn bày ra lắm chuyện. Dù có như vậy, chuyện này cũng chẳng liên quan tới ta. Hơn nữa, ta và Yên Dương không thù không oán, không có hiềm khích. Sao ta lại phải hại ông ta?
Đó là bởi vì trận pháp ông lập ra ở Ninh Quốc công phủ đã không có hấp thụ được dẫn khí của binh lính trong quân doanh nữa. Ông cần một trận pháp có ít nhất 5 vạn hài cốt để tiếp tục hấp thụ dẫn khí, đảm bảo vinh quang phú quý của Ninh Quốc công phủ. Mà 5 vạn quân Vĩnh An cho Yên Dương dẫn dắt chính là nguyên liệu thích hợp nhất để tạo ra trận pháp này. Trận pháp này so với trận pháp 5.000 người của 20 năm trước còn xấu xa hơn nhiều. Nếu như trận pháp này thành công, ông lại dùng máu của hoàng tộc để tế lễ, thì có thể hút hết dẫn khí của hoàng tộc. Ban đầu Ninh Quốc công bảo Dân Thái Phi đưa ta về đạo quán, là bắt ta thay Tam công chúa gả vào Yên Dương phủ, chính là muốn dùng ta làm vật tế để hút đi dẫn khí hoàng tộc. Ninh Quốc công làm vậy là muốn thay hoàng thúc làm quân chủ của một nước à? Cô ăn nói hàm hồ. Ta có nhân chứng. Vì đại nhân, những gì công chúa nói đều là thật. Mật thất dưới lòng đất của Ninh Quốc công phủ vẫn còn hài cốt của 5.000 người từ 20 năm trước. Vì đại nhân có thể cho người đi điều tra. Huynh trưởng quay đầu là bờ. Đừng ở đây ăn nói hàm hồ. Đại nhân, hạ quan phụng mệnh tới Ninh Quốc công phủ đã phát hiện ra một mật thất. Bên trong có hàng ngàn bộ hài cốt. Đại nhân, hạ quan theo lệnh tới Ninh Quốc công phủ đã phát hiện ra một mật thất. Bên trong có hàng ngàn bộ hài cốt. Hài cốt sau. Ninh Quốc công phủ ta sao có thể có hài cốt? Đúng là chuyện nực cười. Di đại nhân, bọn họ vì muốn vu oan giá họa cho ta đã dùng mọi thủ đoạn hèn hạ. Xin Di đại nhân tra rõ ràng. Chứng cứ rành rành. Ông tưởng ông không thừa nhận thì việc đó không phải do ông làm sao? Công chúa, cho dù người làm cửu cửu như ta có sai sót, những năm trước không quan tâm tới con cũng không tới mức phải hận ta như vậy chứ. Ta thật sự không thể chịu nổi ông nữa rồi. Còn giả vờ khóc sao? Ta cho ông khóc. Ta cho ông khóc. Ta... Cô Yên Tiêu Nhiên, dám động vào công chúa sao? Sư Chiết Nguyệt, cô đúng là một kẻ điên. Yên Tiêu Nhiên, mau buông ta ra. Di Ứng Hoàng, bọn họ đang làm loạn công đường, người không biết quản sao? Người rốt cuộc có quản hay không? Trật tự. Ninh Quốc công, ngài nói mấy bộ hài cốt kia là do bọn họ hãm hại. Vậy ngài giải thích cho rõ ràng, mật thất đó là thế nào? Còn có thể là sao nữa? Tất nhiên là ta dùng để lập đại trận, để chứa thi thể rồi. Ồ, vừa rồi còn trách ta chu quan cho ông, giờ cuối cùng cũng đã chịu nói thật. Cô đã làm gì ta rồi? Ta hỏi ông, việc Yên Dương bày trận có liên quan tới ông không? Ta cần 5 vạn thi thể của quân Vĩnh An để lập đại trận. Để đại trận phát huy hiệu quả lớn nhất thì cần phải có một người có công đức lớn để làm vật tế. Yên Dương, ông ta bảo vệ biên cương, là người có công đức rất lớn. Cho nên Yên Dương và 5 vạn quân Vĩnh An đều phải mất mạng hết. Vì đại nhân, ngài cũng nghe thấy rồi đó. Ninh Quốc công đã thừa nhận việc Yên Dương bày trận chính là âm mưu của ông ta. Ninh Quốc công là ai đã giúp ngài lập nên tà trận này và mưu hại Yên Dương cùng quân Vĩnh An như thế nào? Mau khai ra. Đi.
quỳ xuống. Bổn tọa đã đưa người lập trận cho Ninh Quốc Công tới đây rồi. Bần đạo chính là người lập trận cho Ninh Quốc Công phủ. 20 năm trước, Ninh Quốc Công phạm phải lỗi lầm, đắc tội với tiên đế. Ông ta sợ tiền đồ bị hủy, nên đã xin bần đạo giúp đỡ. Khi đó bần đạo đã dùng 5.000 thi thể làm vật tế, lập nên đại trận hút dẫn khí ở Ninh Quốc Công phủ. Dưới tác động của đại trận, tiên đế hết ác cảm với ông ta. Ông ta liền nhân cơ hội đưa Dân Thái Phi vào cung. Kể từ đó, Dân Thái Phi đã trở thành hoàng hậu. Dưới tác động của đại trận, trong suốt 20 năm, Ninh Quốc Công phủ luôn gặp thuận lợi, từ một quan viên ngũ phẩm thăng lên làm nhất phẩm quốc công, nắm giữ quyền cao. Sau khi nếm được quả ngọt từ đại trận, khi biết được đại trận chỉ bảo hộ cho Ninh Quốc Công phủ trong 20 năm, liền bảo bần đạo lập lại đại trận lần nữa để duy trì dẫn khí cho Ninh Quốc Công phủ. Chỉ là đại trận này nói cho cùng là trái với đạo trời. Nếu muốn lập trận lần nữa thì cần gấp 10 lần số người làm vật tế, còn cần cả người có công đức lớn để hiến tế. Khi ông ta biết được nếu lấy mạng của người hoàng tộc làm chất dẫn thì có thể đánh cắp long khí, trở thành hoàng đế, Ninh Quốc Công muốn đạt được mục đích vĩnh viễn, nên đã bảo Dân Thái Phi lừa Chiết Nguyệt công chúa về. Bảo Dân Thái Phi ép buộc Chiết Nguyệt công chúa thay Tam công chúa gả vào Yên Dương phủ. Ông ta muốn Chiết Nguyệt công chúa và người của Yên Dương phủ đều phải mất mạng, chính là để hoàn thành đại trận của ông ta. Chỉ cần xử lý Chiết Nguyệt công chúa và toàn bộ người của Yên Dương phủ là có thể đánh cắp long khí. Tử Dương chân nhân, ta đối đãi với ông không tệ, vậy mà hôm nay ông lại hãm hại ta như vậy. Nếu lúc đầu không phải ông chủ động tới tìm ta thì những chuyện này sao ta có thể làm ra được chứ? Đừng tin lời ông ta nói, ông ta đang nói bậy. Muốn người khác không biết, trừ phi đừng có làm. Ông tốt với ta chẳng qua là muốn lợi dụng ta. Giờ biết được đại trận đã bị phá, âm mưu bại lộ, ông liền muốn xử ta. Ta căm ghét nhất là kẻ qua cầu rút ván. Dù hôm nay phải đền tội thì ta cũng kéo ông đi theo. Ông những người này là người của Ninh Quốc Công. Ninh Quốc Công, ông bất nhân bất nghĩa, qua cầu rút ván, đừng trách ta trở mặt vô tình. Người đâu? Bệ hạ, đưa ông ta xuống cho trẫm nhốt vào đại lao, chờ trao rõ tội trạng những năm qua ông ta gây ra, sẽ xử tử công khai. Xong rồi, xong hết rồi. Hoàng thượng, chuyện này đều do phụ thân thần làm, không liên quan tới thần. Muốn phạt thì phạt ông ta. Ngươi yên tâm đi, những chuyện mà ngươi đã làm ta đều nhớ kỹ cả đó. Chờ sau khi vào ngục, hai phụ tử các người có thể tiếp tục làm cha hiền con thảo. Biết vậy lúc đầu đừng làm. Những năm qua trẫm không tệ với ông, nhưng ông thì sao? Lại dám mua đồ Giang Sơn của trẫm. Hoàng thượng bớt giận. Hoàng thượng, Hoàng thượng, Hoàng thượng tha mạng, Hoàng thượng tha mạng. Khiến con phải chịu ấm ức rồi. Hoàng thúc, Yên Dương là công thần của triều ta. Ông ấy vì bảo vệ nước nước mà chiến đấu hết mình, cần phải công bố cho thiên hạ biết để đòi lại công bằng cho Yên Dương và 5 vạn quân Vĩnh An. Con yên tâm, sau khi trẫm về cung sẽ lập tức ban thánh chỉ xử tội Ninh Quốc Công phủ, trả lại công bằng cho Yên Dương và quân Vĩnh An. Con đã bảo vệ được Yên Dương phủ, bảo vệ được Giang Sơn của triều ta. Nói đi, con muốn trẫm thưởng gì cho con? Cẩn thận! Người đâu? Hộ giá!
Tiêu Nhi, Tiêu Nhi, sao rồi? Người đã trúng chưởng phá tầm của ta, sẽ không thể bình an vô sự. Không quá 3 ngày, người chắc chắn sẽ mất mạng. Người có thể làm hại ta, nhưng không được làm hại chàng ấy. Bổn tọa đã nói rồi, đồ cặn bã như ngươi sao có thể hợp tác được? Hóa ra ngươi có âm mưu khác. Ngươi tin bổn tọa xử ngươi ngay không? Lũ khốn nạn các ngươi đã hại đệ tử của ta. Hôm nay ta tới đây là để trả thù. Tiếc là chỉ có thể xử được một người. Nhưng cũng không sao. Sư Chiết Nguyệt vốn không sống quá 18 tuổi, không còn bao nhiêu thời gian nữa. Người đâu? Lôi xuống cho trẫm, xử trẫm. Các ngươi đều bị hai kẻ khốn nạn này lừa rồi. Chính mắt ta thấy bọn họ mang danh là thúc tẩu, lại làm chuyện đồi bại. Đúng là lũ cặn bã. Chính mắt ta nhìn thấy bọn họ mang danh là thúc tẩu, lại làm những chuyện đồi bại. Đưa đi. Yên Thiên Nhiên vì muốn cứu ta mà bị trọng thương. Dù sao ta cũng sắp qua đời rồi, nỗi ô nhục này không để chàng ấy gánh. Ta thừa nhận chuyện này. Ta và Yên Tiêu Nhiên gì mà thúc tẩu chứ, đồi bại gì chứ? Đúng là ăn nói bậy bạ. Khi sư công chúa bị ép gả vào Yên Dương phủ, ngày đêm tân hôn, lão thân đã thay thế tử, viết thư quà ly. Kể từ ngày đó, công chúa đã không còn quan hệ với Yên Dương phủ nữa rồi. Là công chúa nhân hậu, thấy Yên Dương phủ gặp nạn mới ra tay cứu giúp. Bọn họ một người chưa lấy, một người chưa gả, thật lòng yêu thương nhau, cũng chẳng phạm phải gia pháp tổ tông. Sao gọi là đồi bại được? Tổ mẫu, lão thân rất yêu quý công chúa. Nếu không vì Tiêu Nhi đang chịu tang, ta đã sớm hỏi lấy công chúa cho nó rồi. Chuyện đồi bại gì chứ? Toàn là lời lẽ chó má. Bổn tọa là sư phụ của công chúa, ta cũng biết rõ việc này. Con bé thân thiết với Yên Tiêu Nhiên là gì? Yên Tiêu Nhiên có thể giúp nó kéo dài tuổi thọ. Lão thân cũng biết chuyện này. Tiêu Nhi đang chịu tang, theo lý thì không nên thành thân. Nhưng công chúa có ơn lớn với Yên Dương phủ. Giờ đây hai đứa đã có quan hệ gần gũi. Xét về tình về lý, Tiêu Nhi nên lấy công chúa làm thê tử. Bây giờ lão thân ở đây, nguyện đem chiến công của Yên Dương phủ thầy Tiêu Nhi xin lấy Chiết Nguyệt công chúa. Xin hoàng thượng tác thành. Các ngươi muốn che giấu chuyện xấu hổ mà bịa ra lý do này. Nhưng Yên Tiêu Nhiên đã trúng chưởng phá tâm của ta, sắp mất mạng rồi. Cũng không thể lấy sư Chiết Nguyệt đâu. Đồ đệ ngoan, sư phụ đã trả thù cho con rồi. Yên Dương bị oan, trẫm trong lòng hổ thẹn. Mối hôn sự này lẽ ra trẫm nên tác thành. Chỉ là thần vẫn còn sống dai lắm. Không. Sáng sớm hôm nay, công chúa đã gieo cho thần một quẻ, bảo hôm nay thần sẽ gặp đại nạn. Bảo thần mặc bộ giáp lưới vàng này và đeo ngọc bội hộ tâm thì mới giải được. Thần đã nghe theo. Ngươi Chàng không sao là tốt rồi. không sao rồi. Ngươi có điên không? Chỉ vì một câu nói của cô ta mà mặc cả giáp lưới vàng và đeo ngọc bội hộ tâm. Hoàng thượng, Yên Tiêu Nhiên không còn nguy hiểm nữa, lại giúp công chúa kéo dài tuổi thọ, xin người ban hôn cho họ, chờ hắn chịu tang xong thì thành hôn. Nếu đã vậy thì trẫm sẽ tác thành. Mối hôn sự này trẫm đồng ý. Tạ ơn hoàng thượng. Tổ mẫu, con không cần giải thích, ta đều biết cả rồi. Ánh mắt của Tiêu Nhiên nhìn con vô cùng dịu dàng. Nói đã sớm động lòng với con rồi. Giờ lúc trước con từng nói với ta, cơ hội sống sót nằm ở Yên Dương phủ. Ý con nói chính là Tiêu Nhi nhỉ? Đúng vậy, cho dù là vậy, cũng tốt lắm rồi. Nhưng mà tổ mẫu, mặc dù hiện tại tam đệ có thể giúp con kéo dài tuổi thọ,
Nhưng con vẫn không có cách nào phá bỏ được số mệnh không sống quá được 18 tuổi. Hơn nữa, thân thể con hiện giờ không thích hợp để sinh con đẻ cái. Nếu không có công chúa thì đã không có Yên Dương Phủ ngày hôm nay. Người của Yên Dương Phủ không bao giờ lấy quán báo ân. Nếu Tiêu Nhi có thể giúp con kéo dài tuổi thọ thì cũng có thể giúp con hóa giải kiếp nạn đoản mệnh. Cho dù Tiêu Nhiên không có con thì vẫn còn Tuế Tuế. Tuế Tuế có thể tuyển trễ về nhà. Con của con bé có thể kế thừa và tiếp nối hương quả của Yên Dương Phủ. Tổ mẫu nói đúng. Vậy được, hai đứa thông thả nói chuyện, ta còn có việc cần xử lý. Ta đi trước đây. Nàng cũng nghe thấy rồi đó. Tổ mẫu lên tiếng rồi. Tuy hiện tại ta là nam tử duy nhất của Yên Dương Phủ, nhưng chuyện nói giỏi tông đường, Tuế Tuế cũng có thể gánh vác được. Nàng đừng suy nghĩ nhiều. Hoàng thúc đã ban hôn rồi. Chuyện này đã chắc chắn rồi. Dù ta có nghĩ nhiều hơn nữa thì cũng chẳng còn ích gì. Nhưng mà bây giờ ta chỉ muốn biết, lúc Tự Dương chân nhân tung ra một chưởng đó tới, sao chàng lại thay ta đỡ chưởng đó? Làm gì có nhiều lý do. Muốn đỡ thì đỡ thôi. Nếu phải nói ra nguyên nhân thì có lẽ là ta đã yêu nàng rồi. Chàng ngốc quá. Chàng ấy có thể hy sinh vì ta, vậy ta còn phải lo gì nữa? Ta thực sự muốn được sống để ngắm nhìn thế gian nhiều hơn. Phụng Thiên thừa giận, hoàng đế chiếu giết. Yên Dương tâm tử Yên Tiêu Nhiên, thông tuệ nhạy bén, võ công xuất chúng, phẩm hạnh thuần lương, vững vàng bản lĩnh, sẽ trở thành tân Yên Dương, khâm thử. Tạ chủ Long ân. Chúc mừng Yên Dương. Bệ hạ bảo lão nô nhắn nhủ tới Yên Dương. Công công cứ nói. Hoàng thượng mong Yên Dương tốt với công chúa. Hoàng thượng hy vọng 3 năm sau có thể uống rượu hỷ của hai vị. Xin hoàng thượng yên tâm, ta sẽ dốc hết sức hóa giải số mệnh cho công chúa. Tới lúc đó, xin mời hoàng thượng tới uống rượu hỷ. Lão nô cáo lui. Yên Dương Phủ được minh quang, Tiêu Nhi kế vị. Yên Dương Phủ sắp đi vào quỹ đạo rồi. Tất cả chuyện này đều nhờ công lao của công chúa. Tổ mẫu quá lời rồi. Đây đều là kết quả do cả nhà ta cùng đồng tâm hiệp lực. Hôm nay mọi người đều có mặt đông đủ. Còn có một chuyện muốn nói với mọi người. Chuyện gì vậy? Sáng sớm nay, tam sư phụ của con đã truyền tin tới, nói rằng ở Thương Cô Đạo có cơ hội giúp con hóa giải mệnh cách yểu mệnh của con. Con phải lập tức lên đường tới Thương Cô Đạo ngay. Con xin phép tổ mẫu và mẫu phi để rời đi. Ta sẽ đi cùng nàng. Không cần đâu. Chàng vừa mới kế vị xong, chuyện trong ngoài Dương Phủ đều phải nhờ chàng xử lý. Một mình ta đi là được. Những chuyện đó không quan trọng bằng nàng. Sức khỏe nàng vốn không tốt. Ta không thể để nàng đi một mình được. Hơn nữa, ta vừa mới hứa với hoàng thượng sẽ chăm sóc tốt cho nàng, giúp nàng hóa giải số mệnh. Nàng muốn ta kháng chỉ sao? Công chúa, con cứ để Tiêu Nhi đi cùng đi. Yên Dương Phủ đã có ta ở đây, sẽ không có chuyện gì đâu. Đúng đó, để Tiêu Nhi đi cùng con đi. Cho dù hôm nay công chúa không cho Tam Ca đi cùng, thì lát nữa Tam Ca cũng lén đi theo sau thôi. Bằng từ đầu cứ để huynh ấy đi cùng tỷ. Được rồi. Từ nhỏ tới giờ, chính vị sư phụ của ta luôn nghĩ đủ mọi cách để giúp ta hóa giải bệnh cách yểu mệnh. Nhưng mà hiệu quả cũng không rõ lắm. Lần này chúng ta tới Thương Ngô Đạo, nói không chừng cũng sẽ ra về tay trắng thôi. Không sao đâu. Lần này không giải được thì chúng ta tìm tiếp. Hãy tin ta, nhất định sẽ tìm thấy cách hóa giải cho nàng. Nhưng nếu như tới lúc ta 18 tuổi vẫn không hóa giải được thì sao? Thì ít nhất chúng ta đã cùng nhau ngắm đại mạc, ngắm biển mây, ngắm rừng già, ngắm sông ngòi,
Người cuối cùng ở bên cạnh nàng sẽ là ta. Dù ta có tiếc nuối, nhưng không hối hận. Nàng có mệt không? Có muốn truyền linh lực không? Ta nhất định sẽ sống thật lâu, để bên chàng ấy tới cuối đời. Ta nhất định sẽ nghĩ cách hóa giải mệnh cách yểu cho nàng, để cùng nhau sống tới bạc đầu.